Cô gái này vì muốn được làm một ca sĩ nổi tiếng nhất nhì Hàn Quốc mà đã trốn bố mình đi ra ngoài lập nghiệp. Cô đang ngồi trên tàu thủy để chuẩn bị có một cuộc du hí bên ngoài thì bỗng chốc bị bố cô phát hiện. Cô dùng hết sức bình sinh từ thời cha sinh mẹ đẻ để chạy trốn khỏi người bố của mình. Trong cuộc rượt đuổi cô đã vô tình nhảy xuống biển để đào tẩu. Do cái tính không thích tập bơi nên cô đã bị dạt vào một bờ biển kỳ lạ. Nơi đây không một bóng người sinh sống, thức ăn cũng không có. Liệu cô sẽ làm gì để sinh tồn trên hòn đảo này? Chúng ta cùng nhau quay lại một khoảng thời gian về trước. Cô nàng này dù mới chỉ là nữ sinh trung học nhưng lại nuôi ước mơ trở thành ca sĩ nổi tiếng. Chính vì vậy cô đã dốc tâm dốc sức quay một video bản thân ca hát nhảy múa rồi gửi tới một cuộc thi tài năng âm nhạc trẻ. Ai mà có ngờ video của cô đã lọt vào mắt xanh của một cô ca sĩ nổi tiếng nhất nhì Hàn Quốc. Sau khi biết tin, cô nàng vui muốn phát điên, những tưởng bản thân sắp trở thành ca sĩ nổi tiếng để nếm 4 chữ hào quang rực rỡ. Thế nhưng con đường nào mà chẳng nhiều chông gai. Cô nàng này tên là Moha, một cô gái có niềm đam mê mãnh liệt với âm nhạc. Hôm đó vừa mới tới trường, Moha đã chạy đôn chạy đáo khắp nơi để mượn điện thoại của bạn học. Moha vội vàng như vậy vì cô sắp được tham gia chương trình hát cùng thần tượng trên radio. Không những vậy, người sẽ hát cùng cô là một nữ thần nổi tiếng của làng ca nhạc. Trớ trêu thay, khi chương trình chuẩn bị bắt đầu thì điện thoại của Moha lại hết pin. Nếu muốn kết nối với chương trình, Moha cần thay pin điện thoại ngay lập tức. Trong lớp chỉ duy nhất một bạn học nam tên Ki-ho sử dụng dòng điện thoại giống Moha. Sau khi biết tin, Moha vội vàng chạy tới chỗ Ki-ho mượn pin. Thế nhưng Ki-ho bắt Moha phải trả tiền trước rồi cậu mới cho mượn pin sau. Hết cách, Moha đành ngồi bệt xuống đất liên tục than thân trách phận về sự thiếu thận trọng của bản thân. Cuối cùng Ki-ho cũng mủi lòng đồng ý cho Moha mượn pin. Moha vừa lắp pin điện thoại vào thì công ty truyền thông đã gọi điện đến. Chính vì vậy Moha thành công kết nối điện thoại với nữ thần âm nhạc cô luôn tôn thờ nhất. Nghe thấy giọng nói của người mà bản thân thần tượng bấy lâu, Moha không thể kìm được những giọt nước mắt. Moha vừa khóc vừa nói những lời nói từ tận đáy lòng mình. Cảm thấy sến đến sởn da gà, Ki-ho liền cướp điện thoại của Moha rồi lấy lại pin. Moha tức muốn ói máu vì hành động của Ki-ho. Nếu mọi chuyện diễn ra theo đúng kế hoạch, Moha sẽ được song ca cùng người cô ngưỡng mộ nhất. Moha tin rằng nữ thần của đời mình sẽ rung động trước giọng ca trong trẻo của mình. Khi đó Moha sẽ trở thành một làn sóng mới mẻ của làng âm nhạc Hàn Quốc. Thế nhưng giấc mộng của Moha đã bị phá vỡ bởi hành động bồng bột của Ki-ho. Đương nhiên một người kiên cường bất khuất như Moha không thể nào dễ dàng bỏ cuộc như vậy được. Thấy công ty giải trí của idol đang tiến hành tuyển chọn ca sĩ mới, Moha quyết định quay một video chỉnh tề để đăng ký tham gia tuyển chọn. Thế nhưng vấn đề lớn nhất là lấy máy quay ở đâu? Trong cái lớp này người duy nhất có máy quay là Ki-ho. Để thực hiện đam mê cháy bỏng, Moha quyết định trả tiền cho Ki-ho để cậu chịu trách nhiệm hoàn toàn cho việc quay dựng. Cứ có tiền là Ki-ho đồng ý quay liền. Thế nhưng Ki-ho chỉ biết quay chứ không đoái hoài gì đến giấc mộng viển vông của Moha. Mãi cho đến khi Moha cất tiếng hát, giọng ca đầy nội lực nhưng vẫn vô cùng trong trẻo của Moha đã thu hút sự chú ý của Ki-ho. Tiếng hát của Moha giống như âm thanh đến từ thiên đường khiến Ki-ho cũng phải say đắm. Sau khi quay video hoàn chỉnh, Ki-ho quyết định phải chỉnh sửa nó ngay trong đêm. Sáng hôm sau, Ki-ho dự định sẽ bàn giao thành phẩm cho Moha. Thế nhưng ngày hôm đó Moha lại không đến lớp khiến Ki-ho bồn chồn bất an. Sau giờ học, Ki-ho vội vàng đạp xe đến nhà Moha. Đứng trước cửa nhà Moha, Ki-ho nhìn thấy cô và bố cô bị cảnh sát tra hỏi. Hóa ra bố Moha là gà trống nuôi con. Thế nhưng ông luôn đối xử tệ bạc với cô con gái duy nhất của mình. Sau quá nhiều lần bị bố đánh đập dã man, cuối cùng Moha không thể chịu đựng thêm nữa mà đã gọi cảnh sát. Thế nhưng khi cảnh sát tới nơi, bố Moha lại giả ngây giả ngô như không biết gì. Đáng nói là một trong những vị cảnh sát có mặt ở đó lại có bố của Ki-ho. Ta nói số phận của Ki-ho thì có khác gì Moha. Quanh năm suốt tháng Ki-ho bị bố ngược đãi. Chính vì muốn thoát khỏi một người bố tồi như vậy mà Ki-ho luôn cố gắng làm việc kiếm tiền. Đương nhiên bố Ki-ho không hề mủi lòng khi thấy một cô nhóc giống con trai ruột mình. Ông khẳng định Moha đang ở trong giai đoạn nổi loạn giống như con trai mình. Cảnh sát yêu cầu bố con Moha ôm nhau một cái thật chặt để làm hòa. Nhận được cái kết đắng như vậy, Moha chỉ biết nắm chặt váy nói lời xin lỗi tới bố. Đây không phải những gì Moha muốn nhận. Ki-ho cũng vô cùng bức bối khi chứng kiến cảnh tượng này. Tối đó Ki-ho mang theo chiếc USB chứa đoạn video đã chỉnh sửa đến tìm Moha. Thế nhưng lần này Moha chỉ nhẹ nhàng nói lời cảm ơn mà không nhận chiếc USB. Lúc này trên TV, nữ thần tượng của Moha đang hát một cách đầy say mê. Moha thờ ơ nói với Ki-ho rằng nữ thần tượng của cô cũng đến từ hòn đảo nhỏ này. Cô cũng muốn rời khỏi hòn đảo này rồi tỏa sáng trên sân khấu giống như thần tượng của mình. Lời nói của Moha khiến Ki-ho không thể nào quên. Sau khi về nhà, Ki-ho bí mật gửi đoạn video của Moha tới ban tổ chức cuộc thi. Đương nhiên Ki-ho đã để lại số điện thoại di động của mình. Một vài ngày sau, người của công ty giải trí đã liên hệ với Ki-ho. Nữ thần tượng của Moha chính là giám khảo của cuộc thi này. Trong vô số những ứng cử viên, Moha là ứng cử viên sáng giá được chọn. Thế nhưng khi Ki-ho đưa điện thoại cho Moha, cô lại nói dối rằng bản thân không còn đam mê ca hát. Nghe đến đây, Ki-ho bỗng cảm thấy hoang mang tột độ. Ki-ho biết được đến Seoul gặp mặt thần tượng và đứng trên sân khấu ca hát là ước mơ của Moha. Ai mà có ngờ Moha lại nói rằng cô không muốn đặt nặng vấn đề này nữa. Cô biết bản thân cần phải trưởng thành. Cô biết cô cần ở lại với bố để bố không cô đơn. Ngày hôm đó, giáo viên nhờ Moha thu thập đơn đăng ký tình nguyện của các bạn trong lớp. Moha đứng trong lớp nhắc nhở mọi người nộp đơn nhưng không ai quan tâm. Tất cả những gì cả lớp làm là tiếp tục đùa nghịch. Moha bỗng hét toáng lên rồi khóc thật lớn. Mọi người trong lớp thấy vậy đều không hiểu chuyện gì. Chuyện này đâu đáng để Moha phải khóc lớn như vậy. Thế nhưng cả lớp vẫn lần lượt nộp đơn đăng ký rồi thi nhau xin lỗi Moha.
Chỉ Moha mới hiểu những giọt nước mắt của Moha đến từ đâu. Thật ra Moha luôn khao khát được hát trước mặt thần tượng. Moha muốn nổi tiếng giống nữ thật của mình để không một ai có thể xâm phạm cô. Bởi quá đồng cảm nên Ki Ho cũng lặng lẽ rơi những giọt nước mắt hiếm hoi. Sau giờ học, Ki Ho đưa cho Moha một tấm bản đồ vẽ tay. Đó là con đường duy nhất để đến nhà cậu. Ki Ho nói với Moha rằng cảm xúc của cô không phải do tuổi nổi loạn. Bởi lẽ Ki Ho là người hiểu nỗi uất ức của Moha nhất. Nếu cuộc sống cứ như vậy trôi qua, Moha sẽ giống như chú cá trong bể nước, không bị lên thớt cũng sớm ngày ngỏm củ tỏi vì ngạt thở. Ki Ho nói với Moha rằng nếu bố cô còn đối xử tệ bạc với cô thì cô hãy đi theo bản đồ này đến tìm cậu. Ki Ho hứa sẽ cùng Moha tới Seoul để biến ước mơ của cô thành hiện thực. Tối đó bố Moha lại uống say ngoắc cần câu. Ông lọ mọ bước tới trước cửa phòng muốn hỏi chuyện Moha. Bởi quá sợ hãi cho nên Moha đã mò theo bản đồ tìm đến nhà Ki Ho. Lúc này Ki Ho đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ, chỉ chờ Moha đến là chạy trốn. Ki Ho giúp Moha mặc một chiếc áo mưa rồi đeo giày vào chân giúp cô. Sau đó cả hai cùng nhau chạy trốn đến bến tàu. Sau khi đến bến tàu, Ki Ho liền liên lạc với công ty giải trí để thông báo Moha sẽ đến buổi hẹn đúng giờ. Họ gặp nhau tại nhà ga Seoul. Hai người ngồi ngoài bến tàu đến tờ mờ sáng vẫn chưa thấy con tàu nào. Ki Ho đưa thức ăn cho Moha rồi động viên cô. Đủ nắng hoa sẽ nở, đủ khao khát thì ước mơ sẽ sớm thành hiện thực. Mới đặt chân lên tàu, Moha đã hứa sau này cô sẽ trở thành ca sĩ nổi tiếng kiếm tiền nuôi Ki Ho. Hai người đang tính chuyện tương lai, Ki Ho bỗng nhìn thấy bố Moha. Ki Ho biết cậu không thể rời khỏi hòn đảo này cùng Moha. Vì ước mơ tự do của Moha cho nên Ki Ho không nói cho cô biết sự thật. Ki Ho động viên Moha cố gắng trở thành một ca sĩ nổi tiếng như những gì cô hằng mong ước. Khi đặt chân tới Seoul, Moha hãy quên đi tất cả những người trên hòn đảo này, bao gồm cả chính bản thân cô. Đó là cách duy nhất để bố cô không thể tìm được cô. Ki Ho bước ra khỏi tàu rồi gồng có đít thích cơ mông ngăn không cho bố Moha lên tàu. Lúc này Moha cũng mở chiếc cặp của Ki Ho để lại. Bên trong ngoài tiền tiêu vặt và thức ăn đã chuẩn bị sẵn, còn có một cuốn sổ tay. Ki Ho đã lên kế hoạch đến Seoul của bản thân và Moha. Sau khi đọc cuốn sổ, Moha bật khóc nức nở. Cuối cùng Moha cũng hiểu lý do Ki Ho giúp mình, bởi vì họ đều là những mảnh đời bất hạnh cần được cứu giúp. Thật đáng tiếc cuộc đời luôn tàn nhẫn như vậy. Moha còn chưa kịp khóc hết nước mắt, bố cô đã đuổi theo đến cabin. Thấy bố, Moha vội vàng co giò bỏ trốn, nhưng bên ngoài con tàu là biển cả bao la, cô không có đường thoát thân. Bố Moha đuổi theo cô đến tận bong tàu. Trong cơn tuyệt vọng, Moha chọn cách nhảy xuống biển. Moha không xuất hiện tại địa điểm đã hẹn. Nữ thần tượng và đại diện công ty giải trí đến đón Moha đã phải rời đi trong cơn giận dữ. Khi Ki Ho tỉnh dậy từ phòng bệnh, bạn cùng lớp nói với cậu rằng Moha đã nhảy xuống biển để trốn bố mình. Một cuộc tìm kiếm hiện đang được cảnh sát biển tiến hành, nhưng có rất nhiều sương mù trên biển nên rất khó để tìm người trong thời tiết này. Nhìn ra đại dương vô tận, Ki Ho không thể không bật khóc. Cậu đập vỡ bể cá trước nhà Moha và thả tất cả cá bên trong về biển. Nếu có thể, Ki Ho hy vọng Moha và chính bản thân cậu có thể được tự do như những con cá này. Bất ngờ là Moha vẫn chưa ngỏm củ tỏi. Thay vào đó, cô bị thủy triều cuốn trôi đến một hòn đảo không có người ở. Ngày đầu tiên trên đảo, Moha viết tín hiệu cầu cứu trên bãi biển. Sau đó cô đi vào khu rừng trên đảo để tìm kiếm thức ăn. May mắn thay, trong rừng không thiếu thức ăn. Vì vậy Moha đã sống sót được trên hòn đảo không có người ở này. Những tháng ngày sau đó, Ki Ho thường đến nhà ga cũ ở Seoul chờ đợi Moha. Cậu tin rằng Moha vẫn còn sống và sẽ đến nhà ga như thỏa thuận. Suốt 15 năm trôi qua, điều đáng tiếc là Ki Ho không thể chờ cô gái trong ký ức của mình. Moha tò mò nhìn thứ này bởi cô chưa từng thấy nó bao giờ. Câu chuyện về chiếc máy bay không người lái này phải bắt đầu với một cặp anh em có một tiệm cắt tóc trong một khu phố nhỏ. Đó là nơi sinh sống của hai anh em Uha và Bo Jeon. Hai anh em có tính cách trái ngược nhau nên cãi nhau cả ngày. Một ngày, em trai Bo Jeon của Uha đi làm tình nguyện viên trên một hòn đảo không có người ở. Uha nhất quyết muốn đi theo em trai mình nên đã cùng nhau lên thuyền đến đảo. Bo Jeon bận rộn nhặt rác trên đảo, còn Uha lại ngồi trên bãi biển nghịch máy bay không người lái. Uha nói rằng sẽ sử dụng công nghệ hiện đại để giúp em trai tìm rác. Chính chiếc máy bay không người lái này đã bay đến trước mắt Moha. Bởi vì tò mò, Moha đi theo chiếc máy bay không người lái suốt đoạn đường. Sau đó cô nhặt chiếc máy bị rơi lên và nghịch ngợm với nó. Thấy vậy, Uha vô cùng tức giận. Uha vội vàng chạy tới quát lớn. Anh nói cô gái đừng đụng vào chiếc máy bay của mình. Nhìn thấy chàng trai trước mặt, ánh mắt Moha tràn đầy ngạc nhiên. Sau bao nhiêu năm sống trên đảo, đây là lần đầu tiên cô nhìn thấy một người bằng da bằng thịt. Moha kéo mặt Uha lại nhìn cho rõ. Sau khi xác nhận đó là người thật, cô lập tức hét lên sung sướng. Sau 15 năm cuối cùng cô cũng có thể rời khỏi hòn đảo không có người ở. Hai anh em Uha đưa Moha lên tàu rời khỏi đảo. Trở về thế giới mới, Moha vừa mừng rỡ vừa tò mò. Kimbap là món ăn phổ biến nhất và theo ý kiến của Moha thì nó là món ăn ngon nhất trên thế giới. Lúc này mọi người đều đã có điện thoại di động, nhưng đây là lần đầu tiên Moha được thấy một chiếc smartphone. Thế giới đã thay đổi rất nhiều khiến Moha có chút không thoải mái. Bo Jeon đã mua cho Moha một đôi giày mới và giúp cô đi nó. Moha không nhịn được bật khóc. Đôi giày thể thao cũ của cô đã rách nát từ bao giờ. Cô nhớ đôi giày mà Ki Ho đã đưa cho cô đi tạm khi bỏ trốn. Uha là phóng viên của một công ty giải trí nên hiểu được câu chuyện của Moha là một tin tức hot. Vì vậy Uha nhanh chóng quay video và chụp ảnh Moha nhằm mục đích lấy tin tức độc quyền. Moha đã 31 tuổi nhưng vì sống lâu năm trên một hòn đảo không có người ở nên bên trong cô vẫn là cô bé 16 tuổi ngây thơ. Để tìm hiểu sâu thêm về câu chuyện của Moha, Uha dự định đi theo Moha về quê ở đảo của cô. Trên đường đi, Moha đột nhiên hét lên để Uha dừng lại.
Sau đó cô chạy đến một tấm băng rôn bên đường, hóa ra trên đó có tên nữ thần tượng của cô. Đó là băng rôn giới thiệu về lễ kỷ niệm ở một ngôi làng nào đó và nữ thần tượng là một trong những khách mời. Uha nghĩ rằng mình đã hiểu được mọi chuyện. Anh cho rằng Moha là một fan cuồng đã bỏ nhà đi gặp thần tượng của mình, sau đó gặp tai nạn và trôi giạt đến đảo hoang. Tàu cập bến hòn đảo của Moha. Moha mò mẫm đến nhà cũ của mình. 15 năm đã trôi qua, ngôi nhà của cô đã bị một người dân đảo chiếm lấy và biến thành một cửa hàng nhỏ. Moha thông báo cho chủ cửa hàng về danh tính của mình. Chủ cửa hàng nghĩ rằng cô quay lại để lấy lại nhà nên vội vàng đuổi cô ra khỏi cửa hàng. Sau đó Uha sử dụng kiến thức pháp luật của mình để giúp Moha nói lý với chủ cửa hàng. Điều này khiến chủ cửa hàng không thể nói thêm gì nữa. Moha cũng giải thích với chủ cửa hàng rằng mình quay lại chỉ để hỏi về tung tích của Ki-ho. Nhắc đến Ki-ho, chủ cửa hàng vô cùng phẫn nộ. Ông ta nói rằng kể từ khi Moha rơi xuống biển và biến mất, Ki-ho trở thành một kẻ điên. Ngày nào cậu cũng trốn học để đi ngắm biển. Cuối cùng cậu đã bỏ nhà đi và cũng báo cảnh sát rằng bố cậu đã bạo hành cậu trong nhiều năm. Bố của Ki-ho đã bị sở cảnh sát sa thải vì điều này. Suốt bao nhiêu năm qua, bố Ki-ho vẫn luôn tìm kiếm con trai, tuy nhiên 15 năm rồi mà vẫn không có tin tức gì từ Ki-ho. Không ai biết Ki-ho đang ở đâu, còn sống hay đã ngỏm củ tỏi. Nghe vậy Moha lại đến nhà Ki-ho. Hiện tại nó đã là một ngôi nhà bỏ hoang. Trong đống đổ nát, Moha tìm thấy một ghi chú. Trên đó viết nếu ta đủ thiết tha đến một ngày, ước nguyện sẽ thành sự thật theo cách không ngờ. Đó là những gì Ki-ho đã từng nói với Moha. Sau khi xem xong dòng ghi chú, Moha tin chắc Ki-ho vẫn còn sống. Ki-ho hẳn đã lặng lẽ chờ đợi với một kỳ vọng nào đó giống như cô. Uha thắc mắc tại sao Moha không hận Ki-ho. Nếu không phải vì Ki-ho xúi giục thì cô sẽ không bị rơi xuống biển và mất tích 15 năm. Moha lắc đầu, thay vì ghét Ki-ho, cô còn rất biết ơn cậu, bởi vì Ki-ho đã giúp bản thân cô thoát khỏi địa ngục. Sau đó Moha nói với Uha rằng cả cô và Ki-ho đều không bỏ nhà ra đi để theo đuổi thần tượng, mà đó là chạy trốn để có thể sống sót. Uha chú ý đến đôi giày thể thao rách nát của Moha được cô buộc vào ba lô. Đó là món quà Moha trân quý nhất trong cuộc đời. Thấy Uha sắp trở về Seoul, Moha cầu xin anh giúp cô mua vé đi Seoul. Cô đã lang thang trên một hòn đảo không có người ở trong 15 năm. Thật khó mới có thể thoát khỏi đó, nên cô không muốn ở lại hòn đảo quê hương mà muốn thực hiện ý định ban đầu của mình. Cô sẽ đến Seoul để gặp gỡ thần tượng và thực hiện ước mơ của mình. Nếu không, 15 năm qua cũng chỉ là vô nghĩa. Sự kiên trì của Moha khiến Uha cảm động. Cuối cùng anh đã giúp cô mua vé phà. Bởi vì không muốn Moha ngủ ngoài đường nên Uha chỉ đơn giản là bí mật để cô sống trên tầng thượng của nhà mình. Moha đắm chìm trong hương vị thơm ngon của quả nho. Uha hỏi Moha về kế hoạch tiếp theo của cô. Theo anh, ở thế giới người lớn cần được lên kế hoạch. Nghe xong Moha lập tức lắc đầu phủ nhận. Trước đây cô cũng từng có rất nhiều kế hoạch, nhưng sau khi sống trên một hòn đảo không có người ở trong suốt những năm qua, cô phát hiện mọi kế hoạch đều có thể thay đổi. Thay vì lên kế hoạch cho tương lai tốt hơn hết là làm những gì mình muốn ngay và luôn. Sau khi trò chuyện với Uha, Moha cảm thấy anh khá giống với Ki-ho mà cô quen biết, thậm chí ngoại hình cũng rất giống với Ki-ho. Điều này khiến Uha rất lo lắng và tự nghi ngờ rằng mình chính là Ki-ho mà Uha nhắc đến. Bởi Uha từng mất trí nhớ nên mới không nhớ gì hết về thời kỳ trung học. Bo Jeon nghĩ anh trai mình chỉ đơn giản là nói về cốt truyện trong một bộ phim nổi tiếng nên khuyên anh đừng có sống ảo nữa mà hãy tỉnh táo lại. Mẩu giấy mà Moha tìm thấy ở nhà Ki-ho là những gì mẹ của Ki-ho thường nói. Đó cũng là câu thần chú của mẹ hai anh em Uha và Bo Jeon. Ngày mai là ngày diễn ra lễ hội ở ngôi làng kia. Moha sẽ gặp thần tượng và nói với cô ấy về chuyện 15 năm trước. Đối với cuộc gặp được chờ đợi từ lâu này, Moha đã chuẩn bị rất nhiều bóng bay màu xanh lá cây, bởi đó là màu sắc ủng hộ chính thức của nhóm fan thần tượng. Uha không thể không nhắc nhở Moha rằng thần tượng của cô không còn tỏa sáng như trước, thậm chí giờ đây cô ấy còn nghiện thuốc và rượu. Tuy nhiên Moha vẫn hăng say thổi bóng bay. Thực ra khi vừa rời khỏi đảo hoang, cô đã tìm hiểu về thần tượng của mình và biết những điều đó, nhưng cô không quan tâm bởi vì đó là thần tượng luôn đứng vững trong lòng cô. Moha hào hứng phân phát bóng bay cho những người đến xem lễ kỷ niệm. Cô cũng hướng dẫn họ vẫy tay mạnh mẽ khi nữ thần tượng xuất hiện. Uha cảm thấy không nói nên lời khi vẫn có người sử dụng bóng bay để cổ vũ thần tượng như Moha, nhưng Moha vẫn tỏ ra vô tội và kéo Uha ra khỏi xe. Cô muốn anh giúp mình chia những quả bóng bay còn lại. Nữ thần tượng của Moha được gọi là Janju. Đúng như những gì báo chí đưa tin, Janju ngày nay không còn nổi tiếng như trước. Ban tổ chức hy vọng Janju sẽ hát live khiến Janju lo lắng rằng mình sẽ không hát được. Để không bị mất mặt, Janju liền mở hộp rượu được tặng rồi uống để lấy cái cớ say rượu nên không thể hát. Người đại diện vội vàng nói rằng mình sẽ tìm một giọng ca hát nhép thay thế Janju. Moha tình cờ nghe được lời nói của người đại diện. Cô tình nguyện làm người hát nhép cho Janju. Trước khi lên sân khấu, người đại diện đã hướng dẫn Janju tắt mic và hát theo lời của ca sĩ hát nhép phía trong là được. Janju bước lên sân khấu trong tình trạng say xỉn. Cô nghĩ rằng mình đã bị khán giả bỏ rơi. Tuy nhiên Janju đã choáng ngợp trước một dàn bóng bay màu xanh lá cây dưới khán đài. Những chiếc ghế tràn ngập tiếng la hét phấn khích. Lúc này Janju như trở lại thời kỳ hoàng kim của mình. Ánh đèn sân khấu và tiếng reo hò bao phủ xung quanh, cứ như thể cô ấy vẫn là nữ hoàng nhạc pop của những năm trước. Janju nhìn ra phía sau thì thấy Moha với hai quả bóng bay màu xanh trên đầu đang nhìn cô đầy hưng phấn. Lúc này trái tim Moha dâng trào cảm xúc. Sau 15 năm chờ đợi, cuối cùng cô cũng gặp được thần tượng trong mơ của mình. Giai điệu vang lên, Moha nhẹ gật đầu với Janju. Janju do dự một lát rồi tắt mic đi. Moha cất giọng hát của mình. Ban đầu Janju còn e ngại nhưng sau đó cô ngày càng hòa mình vào ca khúc. Hai người họ phối hợp với nhau một cách hoàn hảo.
Hát xong bài hát đèn sân khấu bật sáng, khán giả vỡ òa trong tiếng vỗ tay và cổ vũ khiến Janju không khỏi bật khóc. Moha cũng tin tưởng rằng dù tương lai có ra sao thì cô cũng không hối hận về quyết định của mình. Janju ôm Moha vào lòng và khóc như một đứa trẻ. Bởi vì khoảnh khắc này Moha đã chờ đợi suốt bao nhiêu năm nên nó vô cùng ý nghĩa. Sau màn trình diễn đó, Janju, ca sĩ lỗi thời, đã lấy lại được tiêu đề của các bảng xếp hạng giải trí. Người hâm mộ của cô đều bàn tán với nhau rằng diva của thế giới âm nhạc đã trở lại. Moha xúc động nói 15 năm trước cô đã gửi cho Janju một video giọng hát của mình. Bây giờ Moha không thể chờ đợi để xem thần tượng của cô nghĩ gì về kỹ năng ca hát của mình. Janju thành thật trả lời cô nghĩ rằng Moha là ca sĩ giỏi nhất trong số tất cả các thí sinh tham dự. Khi Moha không đến chỗ hẹn, Janju tràn đầy tiếc nuối. Trong tuyệt vọng, cô đã để cô gái giành vị trí thứ 2 lúc bấy giờ thay thế Moha. Bây giờ cô gái đó đã là nữ ca sĩ nổi tiếng nhất. Nếu như lúc đó Moha không gặp tai nạn, chắc chắn vị trí ca sĩ át chủ bài sẽ thuộc về cô. Uha cảm thấy tiếc cho Moha, mà Kiho là nguyên căn của mọi chuyện. Đáng ra Kiho phải ngăn bố cô bằng mọi giá để ông không lên tàu thì bi kịch đã không xảy ra. Moha tức giận đẩy Uha và nói với anh rằng không ai có lỗi với số phận của cô cả. Đó là lựa chọn của cô nên cô sẽ chịu trách nhiệm về nó. Uha liền thuyết phục Moha đi tìm Janju. Hãy để Janju sử dụng tất cả sức mạnh của mình để xây dựng Moha thành một siêu sao. Dù sao đó cũng là những gì mà Moha xứng đáng có được. Nhưng Moha không muốn gây rắc rối cho thần tượng của mình. So với những gì đã xảy ra với bản thân, Moha quan tâm nhiều hơn đến tình hình của thần tượng. Đúng lúc này Janju đột nhiên quay xe lại. Hiện tại Janju không có xe để về Seoul và không có nhà để ở. Vì vậy Janju muốn Uha đưa cô ấy về cùng và sống trên tầng thượng với Moha. Đêm đó Uha không cẩn thận để Bo Jeon phát hiện chuyện Moha đang ở phòng trên sân thượng. Bo Jeon lập tức đến căn phòng trên sân thượng. Những gì cậu nhìn thấy là Janju và Moha đang hát hò nhảy múa cùng nhau. Moha không biết nên giải thích thế nào thì Bo Jeon lịch sự chào hỏi cô rồi rời đi. Janju rất ngưỡng mộ Moha. Nếu là Janju bị mắc kẹt trên một hòn đảo không có người ở như Moha, sợ rằng cô sẽ mất hy vọng sống lâu rồi. Moha thẳng thắn nói thực ra cô cũng đã nghĩ đến việc từ bỏ thế giới. Đó là vào năm thứ 6 khi ở trên đảo hoang. Moha đã từng nhảy xuống biển trong tuyệt vọng. Bất giác một thùng lạnh nổi trên mặt biển thu hút sự chú ý của cô. Bởi vì tò mò, Moha bơi lên mặt nước và vớt thùng lạnh đó lên. Bên trong thùng lạnh là một gói mì ăn liền hết hạn sử dụng. Moha nấu mì ăn liền và ăn nó một cách đầy say mê. Đây là lần đầu tiên cô được ăn mì ăn liền sau 6 năm sống trên đảo. Kể từ thời điểm đó, Moha quyết định chờ đợi thùng lạnh tiếp theo và quyết tâm sống tốt. Sau đó không còn thùng lạnh trôi nổi nào nữa. Nhưng Moha đã học được cách chờ đợi và cuối cùng cô đã được giải cứu. Nghe thấy hai từ hy vọng, Janju bày ra vẻ mặt buồn bã. Janju nói với Moha một bí mật mà không ai biết. Thật ra Janju bị u thanh quản. Mặc dù cô đã đi phẫu thuật nhưng giọng hát đã không còn. Vì vậy cô bắt đầu mất suất diễn vì hát live quá tệ. Janju nghĩ rằng phần đời còn lại của mình sẽ trải qua trong u ám và tẻ nhạt. Sự xuất hiện của Moha giống như một thùng lạnh trong cuộc đời Janju. Janju cũng muốn chờ đợi hy vọng được sinh ra một lần nữa. Sáng sớm hôm sau, Moha hào hứng chọn bài hát để đi thử giọng. Janju vừa mới tỉnh dậy nghe vậy thì tỏ ra bối rối. Sau đó cô nhớ lại những gì đã xảy ra tối qua. Hóa ra sau một cuộc nói chuyện dài với Moha vào tối qua, hai người đã uống rượu. Sau khi say rượu, Janju hứa với Moha rằng sẽ đào tạo cô thành một thế hệ ngôi sao mới. Thậm chí Janju còn liên lạc với người đại diện cũ yêu cầu bên kia nhanh chóng đăng ký cho Moha được thử giọng. Nhớ lại lời hứa tối qua, Janju bày ra vẻ mặt đau khổ. Người đại diện cũ của cô hiện là chủ tịch của một công ty giải trí, và một ca sĩ lỗi mốt như cô không có quyền phát biểu trước mặt anh ta chút nào. Hơn nữa, Janju cũng biết mặc dù Moha có khả năng ca hát tuyệt vời nhưng đáng tiếc là tuổi 31 của cô không còn phù hợp với làng giải trí. Thế nhưng Janju vẫn cố gắng liên lạc với chủ tịch Lee rồi thuyết phục anh ta có thể giả vờ như đang thử giọng của Moha. Dù anh ta có không chọn nhưng Janju vẫn hy vọng anh ta giúp Moha thực hiện mong muốn hát trên sân khấu của mình. Sau khi do dự một hồi, cuối cùng chủ tịch Lee cũng đồng ý. Nghe vậy Janju vui mừng khôn xiết. Cô không biết rằng cuộc trò chuyện của cô đã bị Moha và anh em Uha đang trốn ở cầu thang nghe được. Moha không trách Janju, thay vào đó cô cảm thấy buồn cho thần tượng của mình. Trong quá khứ của cô, thần tượng là một nữ thần không phải lo lắng u sầu hay bận tâm đến chuyện gì, nhưng bây giờ nữ thần tượng lại phải thì thầm cầu xin cho cô. Điều đó khiến Moha rất buồn. Biết rằng cuộc thử giọng ngày mai sẽ không thành công nhưng Janju vẫn mua bánh để chúc mừng Moha. Điều này khiến Moha không kìm được nước mắt. Thần tượng thậm chí còn tốt bụng và xinh đẹp hơn cô tưởng tượng. Ngày hôm sau, Janju dẫn Moha đến công ty giải trí để tham gia buổi thử giọng. Moha đã sẵn sàng để hát cùng guitar nhưng chủ tịch Lee bước vào và nói rằng mình không có thời gian để nghe Moha hát. Nghe vậy Janju liền đấu tranh cho Moha. Chủ tịch Lee luôn e ngại vì tuổi tác quá cao của Moha. Trong ngành công nghiệp giải trí, ngoại hình và tuổi tác là rào cản không thể vượt qua. Janju vẫn khăng khăng với quyết định của mình. Chủ tịch liền đưa ra một phương án khác, đó là để Moha làm người đại diện của Janju. Moha đứng ngoài cửa nghe thấy điều này, cô dường như đã rơi xuống biển sâu băng giá. Nhưng ngay cả bây giờ, thay vì quan tâm đến bản thân, Moha lại lo lắng cho Janju, người bị chủ tịch coi thường. Moha đột nhiên nghĩ đến điều gì đó. Đêm qua Janju từng nói cô đã ký hợp đồng với chủ tịch Lee. Chỉ cần album của cô bán được hơn 20 triệu bản thì một nửa cổ phần của công ty giải trí này là của cô. Nghĩ đến đây, Moha vui vẻ chạy vào khẳng định cô sẵn sàng trở thành quản lý của Janju. Nghe vậy chủ tịch Lee tỏ vẻ hài lòng. Janju không hiểu vì sao Moha lại muốn từ bỏ cơ hội trở thành ca sĩ như vậy.
Moha giải thích cô sẽ không từ bỏ ước mơ của mình. Sau đó Moha kéo hai anh em Uha và Bojeon về nhà. Ba người tính toán và nhận ra album của Janju chỉ cần bán hơn 80.000 bản nữa thì tổng doanh số bán hàng sẽ đạt 20 triệu bản. Lúc đó chủ tịch cần phải thực hiện hợp đồng bàn giao một nửa cổ phần sở hữu công ty cho Janju. Sau khi Janju trở thành cổ đông lớn của công ty giải trí, Moha sẽ tham gia buổi thử giọng của ca sĩ một lần nữa. Moha nói với anh em Uha về kế hoạch của mình. Janju thì đi vào buổi họp của các nhà đầu tư vào công ty và nói ra hợp đồng giữa cô và chủ tịch. Chủ tịch đe dọa cô chỉ còn 6 tháng nữa sẽ hết hạn hợp đồng, nhưng Janju quyết tâm sẽ đạt được mục tiêu bán hàng của mình. Cô cũng chỉ trích anh ta là một thằng hèn. Sau đó Janju tháo kính của chủ tịch Lee ra và giẫm nát nó dưới chân. Cuối cùng Janju cũng hiểu tại sao anh ta không cho Moha cơ hội. Không phải vì tuổi tác của Moha mà anh ta sợ bị cướp cổ phần công ty. Trước mặt chủ tịch, Janju rất mạnh miệng nhưng trên thực tế trong lòng Janju không có tự tin. Hợp đồng chỉ còn nửa năm nữa là hết hạn. Ai sẽ mua album của một ca sĩ lỗi thời như cô đây? Không ngờ vào lúc này Moha mang đến tin tức tuyệt vời. Vốn Bojeon làm việc cho một công ty giải trí. Anh là nhà sản xuất chương trình Trở lại đỉnh cao. Janju khi còn trẻ là một ngôi sao nổi tiếng. Hơn nữa vì màn trình diễn xuất sắc của Janju trên sân khấu của lễ kỷ niệm nên Bojeon đã quyết định mời cô ấy tham gia chương trình. Chỉ cần lên sân khấu của chương trình, Janju sẽ lấy lại sự nổi tiếng. Moha vẻ mặt hưng phấn bắt đầu tìm kiếm một bài hát để hát trong chương trình cho Janju. Ngay cả ống hút cũng được chuẩn bị để cố gắng giải quyết vấn đề dây thanh quản của thần tượng. Nhưng Janju đã đưa ra quyết định. Janju hy vọng Moha sẽ hát thay cô như lần trước. Bài hát cũng đã được Janju lựa chọn và nguồn cảm hứng cho bài hát đó chính là Ki-ho. Hơn 10 năm trước Ki-ho từng đến Seoul để tìm Janju. Đó là một đêm tuyết rơi trắng trời. Ki-ho đưa ảnh của Moha cho Janju và nói với cô, nếu Moha đến tìm Janju, Ki-ho hy vọng cô có thể ôm Moha và lắng nghe Moha nói. Nếu có thể, Ki-ho hy vọng Janju có thể cho Moha một cơ hội. Thỉnh cầu của Ki-ho quá thiết tha nên Janju đã viết bài hát đó với hy vọng nếu nghe nó Moha sẽ đến tìm cô. Đáng tiếc 15 năm sau Moha mới nghe được bài hát này. Đêm đó Moha chơi đàn và hát bài hát liên quan đến Ki-ho. Tiếng hát của cô đã thu hút hai anh em Uha và Bojeon. Moha trở thành người đại diện của ca sĩ lỗi thời Janju. Với sự giúp đỡ của anh em Uha, họ nhận lời mời tham gia một chương trình ca hát Trở lại đỉnh cao. Ca sĩ chính sẽ hát những bài hát trong thời hoàng kim của mình và so sánh nó với giọng hát hiện tại. Lúc này Moha đang tích cực chuẩn bị cùng ekip chương trình. Bojeon là nhà sản xuất của chương trình nên anh chịu trách nhiệm liên lạc với Moha. Tuy nhiên Bojeon không giống như người anh ấm áp Uha. Bojeon không thích nói chuyện và có tính cách lạnh lùng. Sau khi chuẩn bị xong, Bojeon yêu cầu Moha mua điện thoại di động và lấy bằng lái xe. Nếu không sẽ rất bất tiện cho nhóm chương trình khi liên hệ với cô. Nghe xong Moha không nói nên lời. Cô cảm thấy thằng nhóc này quá thô lỗ. Sau đó Bojeon yêu cầu Moha đăng ký một địa chỉ email. Nghe điều này, anh trai Uha chạy đến nói vài lời với em trai. Phải biết rằng để lập một hộp thư khó như thế nào, phải xác thực tên thật để bắt buộc, phải kiểm tra xem tên người dùng có bị trùng lặp hay không. Mật khẩu phải dài ít nhất 8 ký tự bao gồm chữ in hoa và ký tự đặc biệt. Đối với Moha, người đã sống trên một hòn đảo không có người ở suốt 15 năm sẽ rất khó khăn. Khi Uha đi làm về thì nhìn thấy Moha làm việc nhà trong cửa hàng làm tóc của gia đình. Trước đó Moha đã nộp đơn xin việc và được mẹ anh chấp nhận. Nếu không cô không có tiền để mua điện thoại di động. Uha mang cơm cuộn rong biển đến cùng ăn với Moha. Khi ăn, Moha nói về Ki-ho. Moha thắc mắc tại sao đến giờ Ki-ho vẫn không liên lạc với mình. Moha không tránh khỏi nghi ngờ Ki-ho có thể không còn sống nữa. Uha an ủi Moha rằng anh nghĩ vẫn còn có khả năng khác. Khi còn học cấp 2, Uha bị tai nạn và tổn thương não. Sau khi phẫu thuật xong, Uha tỉnh dậy và mất đi tất cả ký ức từ trước khi học trung học. Khi đó anh còn không nhận ra mẹ và bố mình. Ki-ho có thể giống như Uha. Cậu bé chắc hẳn đã muốn tìm Moha nhưng cậu đã mất trí nhớ. Moha nghĩ rằng điều đó là không thể. Nhưng lời nói của Uha vẫn cho cô động lực để tiếp tục chờ đợi. Uha ghét phải ăn một mình nên Moha nói với anh rằng mỗi khi phải ăn một mình thì hãy gọi cho cô. Dù thế nào cô cũng sẽ đến ăn cùng với anh, bởi vì cô là người hiểu rõ nhất cảm giác phải ăn một mình. 15 năm sống trên một hòn đảo không có người ở, để có được một bữa ăn đỡ nhàm chán, Moha phải bày đủ trò. Thỉnh thoảng Mohan phải giả vờ có ai đó ở phía bên kia đang ăn cùng mình. Đôi khi cô còn dụ Mòng Biển ăn cùng. Vài ngày sau, chương trình bắt đầu như dự kiến. Moha và Janju động viên nhau rằng hôm nay họ sẽ có một bước ngoặt hoàn hảo. Sân khấu được dựng lên một cách lộng lẫy. Janju ngạc nhiên khi thấy rất nhiều đồ ăn nhẹ và đồ uống đặc biệt được chuẩn bị ngay trong khuôn viên sân khấu. Không chỉ vậy, bộ trang phục trình diễn của Janju cũng là những món đồ thời trang mới nhất. Ngay cả nhà tạo mẫu cũng là một trong những người giỏi nhất trong cả nước. Trợ lý giải thích những thứ này được chủ tịch Lee tự bỏ tiền túi chuẩn bị cho cô. Trước khi bắt đầu chương trình, Uha đã tiết lộ cho em trai Bojeon biết một chuyện. Tại lễ kỷ niệm ở ngôi làng kia, người ta nói rằng Janju bị cảm lạnh nên mất giọng. Lời nói của anh trai khiến Bojeon nghĩ đến điều gì đó. Bojeon vội vã lên sân khấu, thấy Janju chỉ kiểm tra mic chứ không hát duyệt trước. Nhớ lại màn trình diễn của Janju và giọng hát tuyệt vời của Moha, Bojeon lúc này đã đoán được mấu chốt ở phía sau. Moha bí mật giấu mic đi. Đúng lúc này, trợ lý của Janju đi vào hỏi Moha liệu lần này cô có tiếp tục hát thay cho Janju không. Nghe vậy, Moha lập tức phủ nhận. Cô nghĩ càng ít người biết về điều này thì càng tốt. Trợ lý muốn tiếp tục hỏi nhưng may mà Bojeon đã đến kịp thời. Chương trình chính thức bắt đầu. Moha trốn ra phía sau sân khấu.
Trong khi mọi người không chú ý, Moha trao đổi mic với Janju. Janju lo lắng dặn dò Moha phải thắng mình của 15 năm trước bằng mọi giá. Chỉ khi đó ước mơ của họ mới có thể thành hiện thực. Theo thể lệ của chương trình, màn hình bên trái phát một bài hát mà Janju đã hát 15 năm trước. Tiếp theo màn hình bên phải sẽ hiển thị tiếng hát trực tiếp của Janju hiện tại. Vì ước mơ của nhau, Moha ở phía sau sân khấu cố gắng hết sức hát thay cho Janju. Sau khi kết thúc bài hát, người nghe cần đưa ra lựa chọn bỏ phiếu của họ. Nếu màn hình bên phải nhận được nhiều phiếu bầu hơn màn hình bên trái, chứng tỏ khả năng hát live của Janju đã hơn 15 năm trước. Cuối cùng màn hình bên phải giành chiến thắng áp đảo, đồng nghĩa với việc Janju đã thắng. Moha vui mừng khôn xiết. Cô nhìn Janju bước lên thang máy đi lên sân khấu, sau đó cô tiếp tục hát cho Janju ở phía sau. Khán giả cổ vũ Janju và đưa ra khoảng cách khá lớn về phiếu bầu. Điều này đã thành công mở ra thời hoàng kim thứ hai. Chương trình kết thúc theo lời hứa với Moha trước đó. Janju đứng trước khán giả nói thay Moha việc cô đang chờ đợi một người bạn. Đó là niềm tin của Moha trong việc tìm kiếm Kiho. Sau khi bước ra khỏi sân khấu, Janju yêu cầu Moha đi nhà vệ sinh. Người ta nói rằng chỉ có ở đó bạn mới có thể nghe thấy những đánh giá xác thực nhất. Thực sự Moha đã nghe thấy đội ngũ sản xuất bàn tán về diễn xuất của Janju. Mọi người đều khen ngợi Janju. Họ đều nói rằng Janju hát rất hay, khiến Moha rất hạnh phúc. Lúc này Uha đã gửi một tin nhắn chúc mừng đến cho Moha. Vài giờ trước, Uha không ngần ngại gác lại công việc chụp ảnh bản tin của mình để theo dõi chương trình. Điều Moha quan tâm nhất là liệu Kiho đã xem chương trình hay chưa. Sau khi do dự một lúc lâu, Uha trả lời rằng Kiho hẳn đã xem nó. Moha đi đến dưới sân khấu. Trong tưởng tượng của cô, không phải Janju bước ra khỏi sân khấu và hát, mà đó là Moha trong ánh đèn sân khấu. Moha cất giọng hát ra diết. Cô muốn tìm Kiho thông qua giọng hát của mình. Cô muốn tìm chàng trai đã khuyến khích cô theo đuổi ước mơ của mình. Tưởng tượng của cô bị gián đoạn bởi người đứng sau là Bojeon lên tiếng. Bojeon nhờ Moha nói cho Janju biết buổi phát sóng trực tiếp theo nên theo kịch bản. Khi Janju nói lời tìm kiếm người bạn kia đều không có trong kịch bản. Moha cố gắng giải thích chuyện đó nhưng Bojeon vẫn thờ ơ. Theo ý kiến của anh, 15 năm là đủ để thay đổi một người. Có lẽ bây giờ Kiho đã trở thành một kẻ xấu. Moha không tin điều đó. Bojeon không biết Kiho nhưng cô biết rất rõ về anh. Cô không cho phép bất cứ ai đánh giá bạn bè của mình theo ý họ muốn. Ngày hôm sau, Janju nhận được một cuộc điện thoại. Vì sự tham gia của cô ấy mà chương trình đã giành được xếp hạng rất cao. Hơn nữa, ngay cả hoa tai của Janju cũng đã cháy hàng. Tin tức giải trí thậm chí còn ca ngợi Janju là nữ hoàng đã trở lại. Moha mừng thay cho Janju. Janju không khỏi bật khóc vì sung sướng. Thật đáng tiếc Janju vui mừng quá sớm. Tối đó Janju đi gặp Chủ tịch Lee, hỏi tại sao anh ta lại chăm sóc cô chu đáo như vậy. Chủ tịch Lee vô cùng nghiêm túc nói đó là vì anh ta cảm thấy có lỗi với Janju. Nghe những lời này, Janju muốn hôn người đại diện cũ nhưng anh ta đã ngăn cô lại. Anh ta nói cho cô biết một sự thật tàn nhẫn. Anh ta đã bảo phòng kinh doanh gom hết album của cô, bao gồm cả trên mạng đến đĩa cứng. Từ giờ sẽ không ai có thể mua album của cô nữa. Janju muốn đạt được mục tiêu bán 20 triệu album trong vòng nửa năm và đó là lý do tại sao điều đó là không thể. Cùng lúc đó, Uha nhận được điện hoa, nhưng trên thiệp lại viết rằng anh muốn gặp Moha tại địa điểm đã thỏa thuận. Không những vậy, người ký tên là Kiho. Uha liền nhanh chóng nói với Moha tin tức này. Sau khi nhìn thấy tấm thiệp, Moha ngồi xổm trên mặt đất bật khóc nức nở. Kiho cuối cùng cũng nghe thấy tiếng hát của cô. Đêm đó Moha vội vã đến nhà ga. Phía bên kia Uha đang làm việc thì đột nhiên bị đau đầu. Hình ảnh một người đàn ông bắt nạt chính mình cứ hiện lên trong tâm trí anh. Người đàn ông cũng liên tục hét tên Kiho. Hình ảnh lộn xộn khiến Uha rơi vào trạng thái ngất xỉu. Khi tỉnh lại và nhìn mình trong gương, Uha bắt đầu cảm thấy bối rối. Ai là người đàn ông trong tâm trí anh và anh là ai? Uha cảm thấy hoang mang tột độ. Anh nhớ đến những bông hoa mà Moha nhận được và người đàn ông lập dị mà anh đã gặp vào ngày hôm trước. Uha sửng sốt, vội vàng lái xe đi tìm Moha. Thế nhưng Moha đã không trả lời điện thoại của anh. Bên ngoài nhà ga, Moha mang theo sự phấn khích tột độ đứng đợi Kiho. Tuy nhiên khi quay lại, Moha không nhìn thấy người con trai mà cô muốn gặp. Thay vào đó là một người đàn ông trung niên. Moha nhận ra người đàn ông đó là bố của Kiho. Thấy bố Kiho tiến sát gần mình, Moha vội vàng bỏ chạy. Lúc này một người đàn ông bí ẩn mặc áo khoác và đội mũ nắm lấy tay Moha và kéo cô chạy trốn khỏi bố của Kiho. Moha hỏi người trước mặt cậu có phải là Kiho không? Ai mà có ngờ khi người đàn ông bí ẩn quay lại và cởi mũ ra thì đó lại là Bojeon. Lúc này Bojeon có vẻ hơi tức giận. Chuyện Moha đăng tin tìm người trong chương trình sẽ thu hút người xấu quấy rối. Ánh mắt Moha tràn đầy buồn bã. Đối với cô, miễn là có thể tìm thấy Kiho, bất kể manh mối gì cô cũng sẽ tin. Sau đó Moha ngồi xổm trên mặt đất rồi khóc nức nở. Bojeon khoác áo khoác lên người Moha và nói với cô rằng Kiho đang sống tốt. Moha hào hứng hỏi Bojeon có phải anh biết Kiho không? Giọng điệu của Bojeon lại trở nên lạnh lùng, nói mình không biết anh ta. Nhưng Bojeon vẫn an ủi Moha rằng bố của Kiho xuất hiện ở đây chứng tỏ Kiho chưa bị bắt. Nghe vậy Moha có chút không yên lòng. Ngay cả khi đó không biết Kiho đang lẩn trốn hay đã ngỏm củ tỏi. Nhưng Bojeon nói với Moha rằng Kiho đang trốn và anh ấy đang trốn rất tốt. Moha không hiểu sao Bojeon biết chuyện đó nhưng Bojeon từ chối nói thêm. Khi ngồi trên xe taxi, Moha lại hỏi Bojeon tại sao phải tự giúp mình. Bojeon không trả lời mà chọn cách giả vờ ngủ. Uha gọi cho Moha để hỏi thăm. Cô nói với anh rằng bố của Kiho đã đến điểm hẹn. Lúc này bố của Kiho vẫn đang ở nhà ga và Uha đã nhìn thấy ông. Vì muốn tìm ra sự thật nên Uha đã đi theo ông ta về tận nhà.
Thật kỳ lạ khi Uha nhìn xung quanh anh mơ hồ cảm thấy mọi thứ xung quanh dường như rất quen thuộc. Bố của Ki-ho bật đèn trong phòng. Lúc này một hình ảnh vỡ vụn lóe lên trong đầu Uha. Dường như câu chuyện đã xảy ra trong ngôi nhà đó và anh đã trực tiếp trải nghiệm nó. Uha càng ngày càng nghi ngờ có lẽ mình là Ki-ho. Nghĩ đến đây anh không thể không trốn trong xe và lau nước mắt. Moha gọi cho anh thông báo cô đã bắt đầu đồng tình với lời nói của Bo Jeon. Miễn là Ki-ho thành công trong việc trốn tránh bố mình là cô đã cảm thấy rất vui. Uha muốn biết Moha có hối hận khi theo Ki-ho bỏ trốn khỏi quê hương của mình không. Moha nói mình không hối hận bởi vì đó là quyết định đúng đắn nhất mà cô từng đưa ra trong đời. Moha phát hiện ra rằng Uha đang khóc. Cô liền đưa tay ra lau nước mắt cho anh. Uha không nói lý do tại sao, thay vào đó anh dựa vào vai Moha. Moha nhẹ nhàng vỗ lưng Uha an ủi anh đừng bận tâm những điều tồi tệ đã qua. Đêm khuya nhìn vào bức ảnh gia đình 4 người, Uha trầm ngâm suy nghĩ. Nếu anh thật sự là Ki-ho thì đồng nghĩa với việc anh không thuộc về gia đình này. Uha muốn báo cảnh sát việc bố của Ki-ho đã làm. Không ngờ em trai Bo Jeon lại phản ứng rất mãnh liệt và phản đối. Uha lo lắng cho Moha nhưng Bo Jeon hứa sẽ bảo vệ Moha với anh trai của mình. Sáng hôm sau gặp lại, Uha đã thêm số điện thoại của mình vào danh sách số liên lạc khẩn cấp của Moha. Bố mẹ của hai anh em cũng vội vã làm liên lạc khẩn cấp cho Moha. Đột nhiên được một nhóm người quan tâm, Moha cảm thấy rất hạnh phúc. Sau đó theo yêu cầu của Bo Jeon, Moha bắt đầu học lái xe. Sau khi lấy bằng lái xe thành công, Moha mơ mộng về việc đưa thần tượng của mình đi đến công ty trong tương lai. Không ngờ Moha nhìn thấy một người công nhân làm đổ album của Janju. Từ người đại diện trước đây của Janju, Moha biết rằng album của thần tượng đều bị chủ tịch thu hồi. Moha tức giận muốn đến phòng làm việc của chủ tịch để yêu cầu một lời giải thích nhưng lại bị trợ lý ngăn cản. Anh ta có một đoạn video trong điện thoại di động quay lại cảnh Moha bí mật lấy mic ở hậu trường của chương trình hôm đó. Trợ lý đoán được trong show diễn đó Moha đã hát thay cho Janju. Trợ lý lấy đoạn video ra đe dọa Moha. Nếu Moha đi đối đầu với chủ tịch thì anh ta sẽ công khai đoạn video này. Để bảo vệ Janju, Moha chỉ có thể từ bỏ. Thật bất ngờ, trợ lý không có ý định xóa video đó đi. Trên đường về nhà, Bo Jeon gặp Moha. Bo Jeon cũng yêu cầu Moha đưa số điện thoại của mình vào danh sách số gọi khẩn cấp giống như Uha yêu cầu cô. Moha ngạc nhiên khi thấy lời nói của Bo Jeon hoàn toàn giống với lời nói của Ki-ho nhiều năm trước. Điều này khiến Moha vô cùng tò mò. Đúng lúc này Janju tình cờ xuất hiện ở phía trước xe. Cô xé thiệp cưới trên tay rồi vứt xuống đất. Janju trách Moha năm đó đã không đến gặp mình. Nếu không họ sẽ không trở thành như bây giờ. Thực ra sau khi biết tin chủ tịch thu hồi toàn bộ album ca nhạc của mình, Janju đã liên hệ với chủ tịch một công ty khác. Cô muốn ông ta bán các album đã phát hành của mình, thậm chí còn hứa rằng tất cả tiền từ album sẽ thuộc về ông ấy. Chủ tịch Hoang nhận thức rõ tình hình hiện tại của Janju nhưng cố tình làm khó cô. Ông yêu cầu cô hát trong đám cưới của con gái mình. Trước đây khi Janju là ca sĩ được yêu thích nhất, chủ tịch Hoang là người đại diện của cô. Nhưng sau khi hợp đồng hết hạn, cô lại ký hợp đồng với chủ tịch Lee. Điều này khiến chủ tịch Hoang luôn có mối thù hận trong lòng với cô. Vì vậy ông muốn cô đi hát trong đám cưới để trút giận. Janju bực bội trong lòng liền trút giận lên Moha. Lúc này Moha vẫn lên tiếng bênh vực thần tượng của mình. Dường như chỉ có Bo Jeon mới nhìn thấu vết thương trong lòng Moha. Tối đó Moha dán lại thiệp mời rách nát của Janju. Ngày hôm sau Moha mượn một bộ quần áo trang trọng của mẹ hai anh em Uha để đi dự đám cưới. Moha muốn thuyết phục Janju đi dự đám cưới và hát cùng nhau. Trên đường Bo Jeon lại gặp Moha. Anh ấy cũng sẽ đi dự một đám cưới. Thấy gót chân của Moha bị giày cao gót làm sức, Bo Jeon đưa cho cô một miếng dán cá nhân. Đến nơi tổ chức tiệc cưới, Bo Jeon chủ động giúp Moha đưa vòng hoa quà tặng đến đám cưới. Để tranh giành thể diện cho Janju, Moha cố tình đặt vòng hoa ở vị trí dễ thấy nhất. Tên của Janju cũng được viết trong sổ đăng ký khách mời. Lúc này Janju vẫn đang hát trong phòng karaoke. Cô bất lực vì vấn đề giọng hát của mình. Cô không còn có thể hát như trước đây. Đúng lúc này Moha gọi đến. Moha hy vọng Janju đến địa điểm tổ chức đám cưới. Moha nói với Janju rằng cô là người hâm mộ đầu tiên của Janju. Moha đã cuồng si Janju kể từ năm cô lên 5. Thực ra Janju và Moha được sinh ra trên cùng một hòn đảo. Khi Moha 5 tuổi, lần đầu tiên cô nghe thấy tiếng hát của Janju. Đó là bài hát hay nhất mà Moha từng nghe. Moha cũng biết chủ tịch Hoang, người đã yêu cầu Janju hát cho đám cưới, là giáo viên âm nhạc của Janju lúc trước. Janju cũng hồi tưởng về quá khứ. Hồi đó để cô trở thành ca sĩ, chủ tịch Hoang không ngần ngại bỏ công việc giáo viên của mình. Thậm chí ông còn cãi nhau với vợ và ly thân vì điều này. Thật đáng tiếc, cuối cùng cô vẫn phản bội giáo viên của mình và rời đi. Moha khích lệ Janju, cho dù trong mắt người khác Janju có như thế nào thì trong mắt Moha cô vẫn là số 1. Moha sẵn sàng làm mỹ phẩm tô điểm cho Janju và là áo giáp để bảo vệ cô ấy. Cuối cùng Janju cũng bị Moha thuyết phục. Khi đám cưới đang diễn ra, Janju đến hôn lễ như đã hứa. Sau đó Janju nắm lấy tay Moha cùng nhau bước lên sân khấu. Hai người cùng nhau hát dưới ánh đèn. Trong khi hát, Janju nhớ lại lời khích lệ của chủ tịch Hoang. Sau khi kết thúc bài hát, Janju cúi đầu xin lỗi người thầy cũ. Cuối cùng hai người cũng có thể buông bỏ ân oán năm xưa. Moha cảm ơn Janju đã đồng hành cùng mình trên sân khấu. Đó cũng là mong muốn bấy lâu nay của Moha. Nhìn Moha giản dị và nhiệt tình, sự thất vọng trong lòng Janju dường như bị quét sạch. Ngày hôm sau, chủ tịch Lee đã gặp chủ tịch Hoang để thương lượng. Chủ tịch Lee hối lộ chủ tịch Hoang vị trí giám đốc của công ty mình. Đổi lại chủ tịch Hoang không phát hành và bán những album trước đó của Janju. Thế nhưng chủ tịch Hoang đã thẳng thừng từ chối. Tối đó Moha trả lại quần áo đã mượn cho mẹ của Uha.
Không ngờ cô lại nghe được câu nói mà mẹ Ki-ho vẫn thường hay nói với cậu. Moha nhớ lại những gì Ki-ho đã nói. Ki-ho nói đó là câu thần chú của mẹ cậu. Moha không nhịn được mà hỏi bà liệu có biết Ki-ho không. Nghe vậy người mẹ bỗng trở nên khác thường và vội vàng nói mình không biết. Tối đó Uha lẻn vào ngôi nhà thuê của bố Ki-ho ở Seoul. Điều kỳ lạ là bố của Ki-ho sống một mình nhưng mọi thứ trong nhà đều dành cho nhiều người. Ngay cả bàn làm việc trong phòng ngủ cũng dành cho 2 người. Những đồ vật trước mặt lại làm rối loạn ký ức của Uha. Có vẻ như bố của Ki-ho muốn khôi phục lại một phần kiếp trước của mình. Uha đến phòng khách, một bức ảnh gia đình được bố Ki-ho treo trên tường. Nhìn bức ảnh Uha lập tức sửng sốt. Trong bức ảnh ngoài bố Ki-ho còn có mẹ anh người đang bận rộn trong tiệm tóc và anh em Uha Bo Jeon khi còn nhỏ. Uha nhanh chóng nhận ra người đàn ông này là bố của mình và Bo Jeon. Đúng lúc này Bo Jeon bước vào. Uha nhận ra có lẽ em trai Bo Jeon biết tất cả những bí mật đó. Theo yêu cầu của anh trai, Bo Jeon kể lại câu chuyện quá khứ đã bị anh lãng quên. Khi đó anh em Ki-ho thường xuyên bị bố đánh đập dã man. Để thoát khỏi bố, Ki-ho bí mật làm thêm để tiết kiệm tiền. Không ngờ chuyện này lại bị bố anh phát hiện. Đêm đó bố tức giận với 2 đứa con trai ở nhà. Sau đó anh trai vì bảo vệ Ki-ho mà đã bị thương ở đầu. Khi tỉnh lại anh đã mất trí nhớ. Vì không muốn các con nhớ đến những ký ức tồi tệ mẹ hai anh em cố tình đổi tên các con. Sau khi biết chuyện quá khứ, Uha muốn gọi cảnh sát đến bắt giữ ông bố cặn bã của mình. Uha cảm thấy anh và em trai đã trưởng thành. 2 người có khả năng đối phó với người bố tàn ác như vậy. Nhưng em trai Bo Jeon kiên quyết phản đối và nói với anh rằng nếu làm vậy gia đình họ sẽ bị hủy hoại. Sau khi lấy lại những ký ức đã mất, Uha ngày càng trân trọng gia đình hơn. Anh thậm chí còn bắt đầu làm bữa sáng cho cả gia đình. Tuy nhiên mẹ của 2 anh em có chút lo lắng. Hôm qua Moha hỏi bà có biết Ki-ho không. Khi đó mẹ đã nói dối rằng bà không biết. Bà đã nói cho Bo Jeon biết những chuyện này. Bo Jeon cũng nói cho bà biết chuyện Moha đã gặp bố anh ở nhà ga. Nghe thấy chuyện này mẹ anh hoảng hốt đến đứng không vững. Bo Jeon an ủi mẹ hứa sẽ cùng anh trai bảo vệ Moha. Để bảo vệ Moha, Uha đưa cho cô chiếc USB có chứa video Ki-ho quay giúp cô 15 năm trước. Uha nói với Moha rằng mình đã gặp Ki-ho. Ki-ho đã kết hôn và có một cuộc sống tốt. Moha rất biết ơn khi Uha đã gặp được Ki-ho, nhưng trong lòng cô vẫn còn nghi ngờ. Moha cảm thấy những gì mẹ của 2 anh em nói không phải là ngẫu nhiên. Cô vẫn nghi ngờ một trong 2 anh em là Ki-ho. Sau khi chiến thắng chương trình đầu tiên, Janju tham gia nhiều thử thách của chương trình trở lại đỉnh cao. Dựa vào tiếng hát của Moha, lần nào Janju cũng giành chiến thắng. Cộng thêm sự giúp đỡ tuyệt vời của chủ tịch hoang đĩa nhạc của Janju liên tiếp đứng đầu trên các bảng xếp hạng. Bản thân Janju đã được định nghĩa lại là một ca sĩ huyền thoại. Bây giờ album chỉ còn thiếu 40.000 bản để phá vỡ mục tiêu 20 triệu bản. Sắp tới là thử thách chương trình thứ 4. Janju không ngờ tới lần này đối thủ của cô là Mojae, nữ ca sĩ hot nhất thời điểm hiện tại. Đây là chiến lược của chủ tịch Lee đưa ra. Mục đích là để ngăn chuỗi 4 tuần chiến thắng liên tiếp của Janju và đạt được mục tiêu doanh số bán album. Không chỉ vậy, trợ lý còn nói Mojae muốn thu âm bài hát trước. Trong quá trình phát sóng trực tiếp, cô ấy sẽ hát nhép với bản thu âm thay vì hát trực tiếp. Ghi âm trước có thể được điều chỉnh và chỉnh sửa. Rõ ràng là thuận lợi hơn Janju rất nhiều. Thân là người đại diện của Janju, Moha phản đối kịch liệt. Cô nghĩ điều đó là không công bằng với Janju. Trợ lý lại dùng điện thoại di động có chứa video ăn trộm mic của Moha để đe dọa. Vì danh tiếng của Janju, Moha chỉ có thể nuốt trôi cơn giận của mình. Sau cuộc họp, Moha đá vào thùng rác trong cơn giận dữ. Bo Jeon bước tới đưa khăn tay cho cô. Moha trả lại khăn tay cho Bo Jeon, nói anh có làm ngơ hay an ủi thì cũng một bề thôi. Tối đó mẹ của 2 anh em đột nhiên mang đến một đống sách làm tóc. Bà cố gắng thuyết phục Moha từ bỏ ước mơ trở thành ca sĩ để trở thành thợ làm tóc. Moha có chút kinh ngạc bởi vì trước đây bà rất ủng hộ ước mơ của cô. Bo Jeon biết suy nghĩ của Moha nên nói cô đừng để ý những lời mẹ nói. Moha đột nhiên nói với Bo Jeon rằng bây giờ cô có thể chắc chắn rằng anh không phải là Ki-ho. Theo ý kiến của Moha, đôi mắt của Ki-ho rất quyết đoán và không dao động, còn Bo Jeon thì ngược lại. Moha thường không thể hiểu được suy nghĩ của Bo Jeon. Đôi khi cô cảm thấy như anh đứng về phía mình, đôi khi cô lại cảm thấy anh như một người xa lạ. Bo Jeon có vẻ hơi tức giận hỏi Moha tại sao cô không đấu tranh cho quyền lợi của Janju. Moha không thể nói ra bí mật mình giúp Janju hát nhép, chỉ có thể nói rằng cô có lý do không thể nói ra. Bo Jeon nói rằng mình cũng có lý do riêng không nói được. Vào ban đêm Moha gặp ác mộng. Khi thức dậy nhìn vào cuốn sách làm tóc trên bàn và chiếc USB của Ki-ho khiến Moha có rất nhiều suy nghĩ. Cô liền đi ra ngoài lại thấy Uha đang nghe bài hát của Janju. Moha cũng nghiêng người lắng nghe và hỏi Uha cảm thấy giọng hát của mình và Janju như thế nào. Câu trả lời của Uha cho thấy bây giờ giọng hát của Janju có trải nghiệm hơn. Giọng điệu của Uha rất chân thành. Mặc dù vậy, Uha vẫn không quên động viên Moha khiến cô rất vui. Moha cảm thấy tính cách của 2 anh em họ đơn giản là trái ngược nhau. Ít nhất thái độ của Uha đối với cô luôn nhất quán. Khi 2 người chìm đắm trong âm nhạc thì Bo Jeon đang xem đoạn video Moha và Janju hát trong đám cưới. Khi chương trình sắp bắt đầu, Janju ngồi thiền để cố gắng thoát khỏi nỗi sợ hãi đối thủ. Vài ngày trước Janju đã đi kiểm tra cổ họng. Mặc dù đã hồi phục sau phẫu thuật nhưng hiện nay khi cô hát những nốt cao vẫn còn hơi tốn sức. Janju thấy quảng cáo của Mojae xuất hiện khắp các con phố. Thấy vậy Janju không tránh khỏi việc nhớ tới quá khứ. Khi Janju sắp hết thời, công ty đã chi rất nhiều tiền cho album của Mojae, một ca sĩ mới vào thời điểm đó. Nhưng đó là một vụ đầu tư có quy mô lớn.
Kể từ thời điểm đó, Moray bắt đầu thay thế Janju trở thành người nổi tiếng mới của công ty. Buổi thử giọng của người mới năm đó mặc dù là Janju đích thân chọn Moray nhưng Moray luôn có ác cảm với Janju. Một lần Moray muốn sử dụng bài hát đầu tay của Janju làm bài hát chủ đề. Nghe đến đây Janju lập tức từ chối. Janju trực tiếp bày tỏ sự bất mãn của mình. Đương nhiên Moray biết điều đó. Trong mắt Janju cô luôn chỉ là người thay thế cho vị trí của Moha. Moray không thể nuốt trôi chuyện này. Vì vậy trong cuộc thi này Moray cố tình muốn hát bài hát đầu tay của Janju. Chương trình sắp bắt đầu, bên ngoài người hâm mộ của Moray tập trung thành một hàng dài. Fan của Janju thật đáng thương nhưng Janju vẫn ra chào trước đám đông. Lúc này Moray đến và nhìn thấy Janju. Cô cố tình đứng bên cạnh Janju. Người hâm mộ của cả hai bên được đem ra so sánh khiến Janju càng thêm xấu hổ. Moray chiến thắng nhưng Janju không thừa nhận thất bại. Janju gọi Moha đến để giới thiệu với Moray. Moray giả vờ bình tĩnh nhưng Janju lại nhắc lại chuyện xưa. Nếu không phải vì sự vắng mặt của Moha thì nữ hoàng âm nhạc ngày nay sẽ không phải là Moray. Moray nghe mà không phục chút nào. Cô hỏi Moha có nghĩ giống Janju không? Đối mặt với câu hỏi khó của Moray, Moha đã chọn cách dũng cảm đối mặt với nó. Cô biết không dễ để trở thành nữ hoàng nhạc pop nhưng cô cũng biết hiện tại Moray đang cực kỳ lo lắng. Nếu Moray có đủ tự tin thì sẽ không giở trò ghi âm bài hát trước. Moray không dám cạnh tranh với Janju ngay tại chỗ. Moha cũng nói nếu như hôm nay Moray hát live thắng Janju thì cô sẽ thừa nhận thua cuộc. Rằng năm xưa dù Moha có đến kịp thì cũng không lấy được vị trí của Moray. Bản ghi âm ca khúc của Moray đã được đưa đến ban tổ chức. Tuy nhiên nhà sản xuất chính vô tình bị đau ruột thừa nên phải đến bệnh viện để phẫu thuật. Chương trình gần như do Bo Jeon phụ trách hoàn toàn. Là người tuân thủ nguyên tắc công bằng, Bo Jeon tạm thời thay đổi quy tắc. Anh yêu cầu Moray và Janju hát live. Trợ lý liền nói về chuyện Moha và Janju hát nhép. Bo Jeon cũng yêu cầu lần này Janju không thể để Moha hát thay cho mình. Bo Jeon hứa hẹn nếu Janju giành chiến thắng trong chương trình thì anh sẽ để Moha chính thức đứng trên sân khấu với tư cách ca sĩ. Janju nghe vậy thì càng hoảng loạn. Rất khó khăn cô mới có thể trở lại sân khấu nên cô không muốn Moha cướp mất vị trí của mình. Moha kể cho Janju nghe một câu chuyện. Khi cô ở trên hòn đảo không người, cô có một người bạn. Thế nhưng bạn cô không phải là người mà là một chú mòng biển. Moha và chú mòng biển thường xuyên ăn khoai tây cùng nhau nên vô cùng thân thiết. Một ngày nọ lương thực bị bão cuốn trôi. Moha nhịn đói suốt hơn 10 ngày và thấy những quả trứng của chú mòng biển. Thế nhưng Moha đã không ăn quả trứng nào, bởi vì chú mòng biển đó là người bạn duy nhất của cô trên hòn đảo không có người ở. Moha coi đây là một lời hứa, cho dù có ngỏm củ tỏi vì đói cô cũng sẽ không cướp đi sân khấu thuộc về Janju. Bên này Moray cũng vô cùng hoảng hốt, nếu cô ta bị thua trên sân khấu thì không khác gì mở thảm đỏ trải đường cho màn ra mắt của Moha. Chủ tịch Lee động viên Moray rằng anh ta sẽ không để chuyện đó xảy ra. Sau đó Moray và Moha đồng thời bước vào phòng thay đồ để trang điểm. Trận đấu tiếp theo chắc hẳn sẽ rất thú vị. U2 nhớ lại lời nói của Bo Jeon. Nếu Moha trở thành người của công chúng, bố của hai anh em nhất định sẽ đi theo Moha để tìm họ. Khi đó gia đình hạnh phúc của họ sẽ bị bố hủy hoại. Để bảo vệ gia đình, U2 đã gọi cho Moha. Moha mặc xong quần áo và đi qua hành lang khiến U2 sững sờ. Người phụ nữ trước mặt anh thật sự rất quyến rũ. U2 còn chưa kịp nói chuyện thì nhân viên đã chạy đến gọi Moha đi ra tổng duyệt. U2 chỉ có thể nuốt lại những lời đã định nói ra. Nhân viên nói với Moha rằng Bo Jeon thường xuyên đến những hòn đảo vắng người nhặt rác. Câu lạc bộ này được thành lập bởi Bo Jeon khi anh còn học đại học. Kể từ khi thành lập, Bo Jeon chưa bao giờ vắng mặt trong các hoạt động tình nguyện. Điều này khiến Moha đột nhiên nghĩ đến điều gì đó. Khi cô được giải cứu khỏi hòn đảo không có người, ánh mắt Bo Jeon dường như vừa hưng phấn vừa vui mừng. Một lần nữa Moha không khỏi nghi ngờ có lẽ Bo Jeon là Ki-ho. Trong buổi diễn tập Moha vô tình vấp ngã. Bo Jeon là người đã đỡ cô lên kịp thời. Thấy Moha có chút bối rối, Bo Jeon liền động viên cô. Anh hy vọng Moha trên sân khấu không lo lắng mà hãy thể hiện hết mình. Nghe vậy sự nghi ngờ của Moha thậm chí còn lớn hơn, vì Ki-ho cũng từng nói với cô những lời nói y như vậy. Nhân viên nói với Bo Jeon rằng Moha trang điểm vào lại trở thành hình tượng lý tưởng của mình. Bo Jeon yêu cầu đối phương tránh xa mình ra vì ghen tuông. Sân khấu được đặt trên nền biển xanh. Các nhân viên nói với nhau rằng nó được đích thân Bo Jeon lựa chọn. Moha nhớ khi cô còn học trung học, cô từng nói với Ki-ho rằng cô nhất định sẽ biến ước mơ của mình thành hiện thực. Cô nhất định sẽ đi tới phía xa bên kia bờ biển. Chương trình chính thức bắt đầu. Janju và Moray cùng nhau đứng trên sân khấu. Bên này toàn bộ nhân viên đều đang bàn tán xôn xao. Tất cả họ đều nghĩ Moray sẽ giành chiến thắng. Người chiến thắng được bình chọn bởi người hâm mộ, mà số lượng fan của Moray không thể so sánh với Janju. Lời hứa Moha sẽ không phản bội vẫn còn vang vọng bên tai khiến Janju do dự một lúc. Sau đó Janju lấy hết can đảm để xin lỗi người hâm mộ. Janju thú nhận rằng đã có người hát thay cho mình trong suốt chương trình này. Janju từ bỏ cuộc thi để công khai giới thiệu Moha với công chúng. Janju cũng yêu cầu người nghe hãy bình chọn dựa trên giọng hát chứ không phải ca sĩ. Do đó Moha đã có cơ hội hát với Moray. Sau khi bài hát vang lên, cuộc bình chọn của người hâm mộ cũng bắt đầu. Kết thúc bài hát, người dẫn chương trình thông báo kết quả. Người chiến thắng sẽ lên sân khấu. Khi ánh đèn rực rỡ vụt tắt, người chiến thắng dần xuất hiện. Đương nhiên người giành chiến thắng là U2. Đứng trên sân khấu, Moha tiếp tục hát bài hát còn dang dở. Phía sau sân khấu, Bo Jeon nhìn Moha trên màn hình với ánh mắt trìu mến. Sau khi hoàn thành thử thách, Moha vui vẻ nhìn pháo bông rơi xuống. Nhìn cô gái vô lo vô nghĩ trên màn hình, Bo Jeon không khỏi bật cười. Chương trình đã thành công rực rỡ.
Đồng nghiệp lấy một tấm thiệp định xin chữ ký của Moha. Thấy vậy Bo Jeon cũng xin một tấm và định chạy đi gặp Moha. Thế nhưng người Bo Jeon gặp được lại là Uha. Uha tức giận khi Bo Jeon để Moha trở thành ca sĩ. Bo Jeon từng nói một khi Moha trở thành người nổi tiếng, bố của hai anh em sẽ lần theo manh mối để tìm họ. Bo Jeon tức giận mà nói cho dù anh đã âm thầm chịu đựng suốt 15 năm, cho dù anh vẫn luôn nói dối anh trai và Moha, thế nhưng anh đã chịu đựng quá đủ rồi. Bây giờ Bo Jeon không muốn sống dưới cái tên giả này nữa, anh cũng không muốn ngăn cản Moha theo đuổi ước mơ của mình. Bo Jeon không biết rằng lời nói của anh tình cờ bị Moha nghe thấy. Moha đột nhiên hiểu được một trong hai anh em thực sự là Ki-ho. Thật ra trước đó bố đã tiết lộ quá khứ của hai anh em cho Uha. Nhiều năm trước người mẹ để bảo vệ hai đứa con trai của mình đã nghĩ đến việc thay đổi tên của các con. Tuy nhiên nếu chồng bà nộp đơn xin hộ khẩu thì ông ta sẽ biết tên của con trai sau khi được thay đổi. Người chồng hiện tại của mẹ hai anh em từng là một công chức. Khi đó một gia đình trong thẩm quyền của ông đột nhiên biến mất. Trùng hợp là gia đình đó cũng có 4 người gồm vợ chồng và 2 con trai bằng tuổi hai anh em Uha. Vì vậy bố nuôi đã mượn tên của gia đình này để đổi tên cho mẹ và hai anh em. Bố cũng tiết lộ cho Uha biết tên ban đầu của anh là Cheho và tên ban đầu của Bo Jeon được gọi là Ki-ho. Thực tế sau khi Uha đưa Moha về nhà, Bo Jeon đã cầu xin bố mẹ để Moha sống trên tầng thượng của ngôi nhà. Mẹ đã đồng ý bởi vì kể từ khi Moha xuất hiện, Bo Jeon cuối cùng cũng nở một nụ cười vui vẻ. Lúc này vẻ mặt Moha tràn đầy lo lắng. Cô đi đến cửa sổ thì nhìn thấy bố ruột của hai anh em đang ở dưới lầu. Đúng như hai anh em dự đoán, sau khi nhìn thấy Moha hát trên sân khấu, người bố đã đến đây để lần theo manh mối tìm con trai. Bo Jeon gọi điện nhưng Moha vội vàng tắt điện thoại. Cô thậm chí còn bí mật gặp bố của hai anh em và tuyên bố rằng mình chưa bao giờ gặp Ki-ho. Dù thế nào đi nữa cô cũng không muốn Bo Jeon và Uha bị phát hiện. Tuy nhiên với kinh nghiệm làm cảnh sát trước đây, người bố biết Moha đang nói dối và đoán rằng nhất định Ki-ho đang ở gần bên cô. Nghe vậy Moha vội vã rời đi. Ngồi lên taxi cô lo lắng đến mức khóc lớn. Để bảo vệ hai anh em cô không thể quay lại cửa hàng làm tóc, nhưng cô không biết đi đâu về đâu. Janju đã chuẩn bị sẵn một món quà ra mắt cho Moha. Lúc này hai anh em đến nhà Janju tìm người. Bởi vì không thể liên lạc với Moha nên họ rất lo lắng. Bo Jeon mở điện thoại ra nhìn thấy tin nhắn của Moha. Moha nói rằng cô dự định từ bỏ việc trở thành một ca sĩ bởi cô thấy làm ca sĩ quá khó khăn với mình. Nhưng thực tế vào lúc này để trốn tránh bố của hai anh em, Moha chọn một chuyến tàu có ít hành khách nhất và xa nhất. Cuối cùng cô đến một thị trấn hẻo lánh vắng vẻ. Nhìn nó khiến Moha lại nhớ đến hòn đảo hoang nơi cô từng ở. Moha tin rằng bố của Ki-ho chắc hẳn không thể tìm thấy nơi này. Moha đến một nhà hàng để dùng bữa. Chủ cửa hàng nhận ra cô và xin chữ ký. Moha khóc lóc nói rằng thực ra cô đã ăn trứng của chú mòng biển. Moha tự trách mình và cảm thấy mình đã nắm lấy cơ hội thuộc về Janju. Không ngờ lúc này Bo Jeon lại tìm đến nhà hàng. Thì ra từ khi Moha xuất hiện trên sóng truyền hình, cô đã trở thành người của công chúng. Vì vậy cô đi đâu cũng có người bí mật chụp ảnh. Tất nhiên cả chuyện cô trốn đến nơi này cũng không ngoại lệ. Vì vậy Bo Jeon đã tìm thấy cô bằng cách theo dõi các bài đăng trên mạng xã hội. Chủ quán hỏi Bo Jeon có phải là bạn trai của Moha không. Moha lau nước mắt muốn phủ nhận nhưng Bo Jeon thẳng thắn nói anh và Moha là bạn học trung học. Moha bỏ ra ngoài trong cơn giận dữ. Bo Jeon đã chủ động thú nhận thân phận của mình. Thật ra anh chính là Ki-ho. Moha đã đoán được điều đó nhưng để bảo vệ Ki-ho bây giờ cô thà là Bo Jeon ở trước mặt còn hơn. Hơn nữa cô cảm thấy Ki-ho cũng thích trở thành Bo Jeon hơn. Giọng điệu của Bo Jeon rất kiên quyết. Trước đây đã từng là như vậy nhưng từ ngày Moha được tìm thấy trên hòn đảo hoang, anh ước mình là Ki-ho. Cuối cùng Bo Jeon đã có thể gạt bỏ sự thờ ơ trá hình của mình. Thực ra anh muốn là người đầu tiên tìm thấy Moha, sau đó nói cảm ơn. Cảm ơn cô vì vẫn luôn sống tốt. Bo Jeon vuốt ve má Moha rồi ôm chặt người con gái anh ngày nhớ đêm mong. Moha cũng bật khóc ôm chặt lấy Ki-ho đang đứng trước mặt. Uha ở cách đó không xa đã nhìn thấy cảnh tượng này. Đột nhiên ánh mắt Uha tràn đầy thất vọng. Bo Jeon và Uha tìm kiếm Moha suốt chặng đường. Trên đường Uha hỏi em trai mình rằng chuyện gì đã xảy ra với anh trong khi anh hôn mê. Qua lời kể của Bo Jeon, những mảnh vỡ của quá khứ trong đầu Uha dần dần được dán lại với nhau. Nhiều năm trước vì bảo vệ em trai, Uha bị bố đánh trọng thương ở vùng. Trong thời gian anh nằm viện, bố được cử đến làm việc trên đảo. Vì trên đảo không có bệnh viện lớn nên ông quyết định bỏ lại vợ và con trai cả bị thương mà đưa con trai út Ki-ho đến sống trên đảo. Ngày khởi hành, mẹ bí mật nhét một khoản tiền cho Ki-ho. Bà nói với cậu rằng đợi đến mùa xuân hãy trốn thoát khỏi đó rồi lên thành phố tìm bà. Mẹ cũng nói bà sẽ thay đổi tên và họ của cả gia đình. Sau đó bà trốn ở một nơi mà chồng không thể tìm thấy. Do thất bại của kế hoạch trốn thoát cùng Moha nên phải đến mùa hè Ki-ho mới có thể làm theo lời mẹ. Anh tìm thấy địa chỉ hiện tại của mẹ trên hộp thư rồi mò mẫm tới tìm mẹ. Cuối cùng Ki-ho cũng được đoàn tụ với những người thân yêu nhất. Lúc đó anh trai vừa tỉnh dậy và đã mất trí nhớ. Mẹ cũng tìm được một người bố nuôi có trái tim giản dị cho hai con trai của mình. Để tạo ra những kỷ niệm đẹp cho anh trai, mẹ và Ki-ho chọn cách che giấu quá khứ mà không ai muốn nói đến. Bởi vì đã trốn thoát khỏi người bố ác độc nên những ngày sau đó cả gia đình 4 người rất vui vẻ. Tuy nhiên Bo Jeon vẫn luôn thấy có lỗi với Moha. Anh luôn mong muốn Moha có trải nghiệm vui vẻ của hạnh phúc gia đình. Vì vậy suốt 15 năm dài đằng đẵng, Ki-ho vẫn luôn đợi Moha. Bo Jeon tin rằng Moha hẳn đã lẩn trốn để bảo vệ hai anh em họ. Khi đến thị trấn, hai anh em tách ra để tìm cô. Uha nói nếu anh tìm thấy Moha anh sẽ thuyết phục cô từ bỏ việc trở thành ca sĩ.
anh cũng sẽ thuyết phục cô trốn xa hơn vì lợi ích của gia đình. Tuy nhiên khi đối diện với Moha, mọi lời muốn nói Uha đều không nói nên lời. Quả thật Moha đã làm điều này cho anh em họ. Uha không muốn nói ra sự thật tàn nhẫn làm tổn thương Moha. Bo Jeon nói với Moha rằng nếu cô muốn giúp họ thì hãy trở nên nổi tiếng hơn, hãy trở thành một ca sĩ mà người ta đấu giá chữ ký và có những bài hát nổi tiếng thế giới. Chỉ có như vậy Moha mới có thể có khả năng bảo vệ người khác. Sau đó Bo Jeon đưa thẻ cho Moha để cô ký tên của mình lên đó. Cả ba lên xe nhưng thay vì về nhà họ quyết định lái xe đến nơi gia đình thường ghé chơi mỗi dịp cuối tuần. Bo Jeon đã nói Moha cũng nên trải nghiệm cảm giác chia sẻ hạnh phúc với gia đình. Bo Jeon cũng gọi điện cho bố mẹ đến chỗ cắm trại. Cả gia đình vui vẻ chuẩn bị lều và thức ăn. Bo Jeon và Moha treo đèn nhấp nháy trên cây. Nhìn em trai vui vẻ cùng Moha, Uha liền cảm thấy có chút trống rỗng. Tới khi rửa bát, Uha đặc biệt nhắc nhở Moha rằng không còn cái tên Cheho và Kiho nữa. Bây giờ chỉ còn là Uha và Bo Jeon mà thôi. Uha cũng muốn biết mối quan hệ giữa Bo Jeon và Moha là gì. Khi còn học trung học cơ sở hai người có thích nhau, liệu giờ có còn thích không? Một lần nữa Moha muốn phủ nhận nhưng Bo Jeon thú nhận rằng tình cảm của anh dành cho Moha vẫn còn đó. Trừ khi anh bị điên, nếu không anh sẽ không đi tìm một người mà anh không quan tâm. Nghe thấy lời nói của Bo Jeon, mặt Moha đột nhiên đỏ bừng. Ban đêm Moha chơi đàn và hát cho gia đình Bo Jeon nghe. Đó là bài hát mà cô đã hát trong buổi thử giọng 15 năm trước. Trong mắt Bo Jeon, Moha trước mặt dường như vẫn là cô gái hồn nhiên ngây thơ 15 năm trước. Cô gái đó luôn chiếm trọn trái tim anh. Trở về nhà, Bo Jeon vuốt ve chữ ký của Moha trên tay. Trên đó viết cảm ơn người hâm mộ số 1 của tôi. Bố mẹ tỏ ra khá lo lắng khi Uha quan tâm đến Moha. Họ nghĩ rằng anh đã nảy sinh tình cảm với cô. Nhưng Uha giải thích rằng mình chỉ thân thiện như bạn bè. Khi Uha nghĩ mình là Kiho, quả thật anh đã suýt có tình cảm với Moha. Giờ đây sau khi biết được sự thật, Uha chỉ coi Moha như bạn của em trai mình. Anh cũng chắc chắn mình sẽ không đánh nhau với em trai vì một người con gái. Bo Jeon không có ở nhà nên Moha đã đưa Moha đi tìm Janju. Trên đường đi anh cũng mua một chiếc bánh cho Moha. Moha cảm ơn Uha khiến Uha sững sờ một lúc. Sau đó Moha đến gặp chủ tịch Hoàng. Vừa gặp mặt ông đã mang tới cho cô một tin vui. Album của Janju đã sắp đạt mục tiêu doanh số 20 triệu bản. Hơn nữa kể từ chương trình cuối của Moha, nhiều công ty đã muốn gặp mặt và ký hợp đồng với Moha. Chủ tịch Hoàng cũng là một trong số đó. Nhưng thứ mà Moha nhớ tới trong lòng lại chính là Janju. Janju để lại một món quà cho Moha rồi rời đi. Moha biết vì sự từ bỏ của bản thân mà Janju chắc hẳn đang tức giận. Moha vội vàng đi tìm Janju. Bên này chủ tịch Lee muốn được gặp mặt Moha. Là một doanh nhân, anh ta nhìn thấy tiềm năng của Moha nên đã lên kế hoạch ký hợp đồng với cô. Tuy nhiên Moha không đồng ý. Đối với cô, điều quan trọng nhất bây giờ là mục tiêu bán được 20 triệu bản album của Janju. Ngay cả khi muốn trở thành ca sĩ và phát hành album, Moha cũng sẽ đợi Janju đạt được mục tiêu rồi mới thực hiện. Mojae nhắc nhở Moha rằng sớm hay muộn thì cô cũng sẽ phản bội Janju giống như chính mình. Mọi người đang trong một mối quan hệ sẽ thay đổi khi tình hình thay đổi. Thế nhưng Moha lại không nhìn nó theo cách đó. Cô cảm thấy tình huống không thay đổi mà chỉ có con người thay đổi. Cho nên cô sẽ không bao giờ quay lưng lại với Janju. Lúc này Janju đang ngồi trong viện dưỡng lão phàn nàn với mẹ. Thật ra cô cũng biết Moha đang gặp khó khăn khi rời đi, nhưng cô không thể tin Moha lại rời đi như vậy. Cô tin tưởng vô điều kiện vào Moha, thậm chí còn đánh cược mạng sống của mình. Nhưng Moha lại nói rằng cô sẽ từ bỏ ca hát. Điều này khiến Janju cảm thấy lạnh lẽo. Janju bật điện thoại lên. Trong tin nhắn có rất nhiều lời mời của các công ty khác nhau đến Moha. Mỗi nhà sản xuất đều cố gắng liên lạc với Moha thông qua Janju. Là người từng trải, Janju không ngại bồi dưỡng cho Moha. Nhưng bây giờ cô không biết liệu Moha có dễ dàng từ bỏ ước mơ của mình. Lúc này đài phát thanh cũng đã phát lại bản ghi âm cuộc trò chuyện radio đầu tiên của Moha với Janju. Nghe giọng nói non nớt của Moha nhiều năm trước, Uha cố gắng kìm nén lắm mới không bật cười. Moha mượn điện thoại di động của Uha để gọi cho Janju. Lần này cuối cùng cô cũng liên lạc được. Nhưng trước sự ngạc nhiên của Moha, người đến gặp cô thật ra là một bà lão tự nhận là Janju. Điện thoại của bà lão reo lên, người gọi đến chính là Janju. Moha cầm lấy điện thoại của bà lão và biết rằng bà là mẹ của Janju. Bà mắc bệnh Alzheimer nên luôn nghĩ mình là con gái Janju. Moha để bà ngủ trong phòng và chờ Janju đến. Nghe tin từ mẹ, Janju vội vàng đi tới. Moha xin lỗi cô và hứa rằng mình sẽ không bao giờ bỏ trốn nữa. Giọng điệu của Janju thờ ơ nói rằng không có gì trên đời này là tuyệt đối. Nếu Moha lại gặp khó khăn, cô sẽ tiếp tục bỏ trốn. Janju không muốn phải bất đắc dĩ đánh cược tính mạng của mình vào Moha nữa. Vì vậy Janju gọi điện thoại cho chủ tịch Lee để thay đổi hợp đồng. Bây giờ Janju không quan tâm đến mục tiêu bán album nữa mà muốn kết thúc tất cả. Nhìn Janju, người đang thất vọng về bản thân, tâm trạng Moha vô cùng hoảng hốt. Bo Jeon cũng đang phải đối mặt với một vấn đề nan giải. Đêm đó Bo Jeon lại gặp ác mộng. Anh mơ thấy bố tìm thấy gia đình mình dựa trên một bức ảnh gia đình. Để bảo vệ gia đình, bố nuôi cất tất cả ảnh của gia đình, nhưng Bo Jeon vẫn lo lắng. Dưới sự sợ hãi, Bo Jeon đã chủ động đến hòn đảo nơi anh từng sống với bố mình. Đúng như mong đợi, ông chủ quán ăn trên đảo ngay lập tức nói với bố anh tin tức anh quay về. Nhưng Bo Jeon không ngờ tới bố anh đã nhìn thấu kế hoạch của anh. Bo Jeon cố ý trở về đảo với mục đích là để chuyển hướng sự chú ý của người bố. Nghe đến đây, bố liền nhờ ông chủ chuyển lời của mình đến Bo Jeon. Đừng đến đảo nữa bởi ông sẽ sớm tìm thấy anh. Bo Jeon tìm kiếm trên internet các trường hợp hại người và lấy hết can đảm để đến gặp bố mình.
Đêm đó Bo Jeon đã chủ động thú nhận anh ấy là Ki-ho. Nhìn người con trai sau nhiều năm không gặp người bố tràn đầy cảm xúc, nhưng ông ta bất ngờ giật điện thoại di động của con trai mình. Hóa ra điện thoại đang bật chế độ ghi âm. Bo Jeon đã lên kế hoạch ghi lại bằng chứng cho thấy bố đang bắt nạt mình. Bo Jeon rút ra chiếc máy ghi âm mà anh đã giấu trong người. Đây là một bản ghi chép về tất cả những lời nói và việc làm của bố anh. Người bố muốn giật lấy đoạn ghi âm nhưng đã bị Bo Jeon đẩy ngã xuống đất. Bo Jeon đe dọa rằng anh không đánh trả không phải vì hèn nhát mà vì anh cần bằng chứng để tố cáo ông. Nói xong Bo Jeon quay người rời đi. Sự can đảm của anh ngày hôm nay tất cả đều từ Moha. Trước khi về nhà, Bo Jeon cố ý vẩy một ít rượu lên người và nói dối anh trai rằng mình bị ngã vì say rượu. Trên đường đi, hai anh em gặp Moha. Moha đang yêu cầu hai người hâm mộ giải thích rõ ràng. Ban đầu người hâm mộ muốn được chụp ảnh với cô nhưng vừa quay đi lại nói xấu cô. Thấy Moha bị bắt nạt, Bo Jeon lập tức xuống xe hỗ trợ cô. Moha lo lắng ôm mặt Bo Jeon. Bo Jeon lại nói dối rằng do mình say rượu nên mới thành ra như vậy. Uha cũng lập tức bảo vệ Moha. Hai người hâm mộ muốn đăng bức ảnh lên tài khoản xã hội để nói xấu Moha. Thế nhưng trước sự đe dọa của Uha, hai người đành phải xóa bức ảnh đó đi. Sau khi về nhà, Moha chuẩn bị xoa thuốc cho Bo Jeon. Uha đã nhìn thấu cái gọi là lời nói dối say rượu của Bo Jeon trong nháy mắt. Bo Jeon chỉ đành nói ra sự thật rằng anh cố tình đến gặp bố, mục đích là để thu thập bằng chứng. Bo Jeon tin rằng bố không dám quay lại sau khi bị mình cảnh báo. Uha không hài lòng với cách tiếp cận của em trai. Anh cho rằng bố sẽ còn làm những điều tồi tệ hơn nữa. Mặc dù có thể mạnh miệng nói chuyện với anh trai nhưng trước mặt Moha, Bo Jeon đã tiết lộ cảm xúc thật của mình. Thật ra anh không biết bố mình sẽ làm gì nữa. Thậm chí anh còn không biết khi bị dồn vào góc tường ông ta sẽ làm gì khủng khiếp hơn. Moha ôm Bo Jeon và nói với anh rằng những gì anh lo lắng sẽ không xảy ra. Bo Jeon nghĩ rằng những lời này chỉ là sự an ủi nhưng thực ra đó là quyết tâm của Moha. Hai anh em nổi dậy chống lại bố của họ cùng lúc với giấc mơ âm nhạc của Moha cũng đang tiếp tục. Janju nói những lời vô tâm với Moha và từ bỏ mục tiêu bán album của mình. Trong đêm đó, Janju chuyển ra khỏi sân thượng của cửa hàng làm tóc. Trong xe, Janju nói cho trợ lý nghe hết tất cả những suy nghĩ trong lòng mình. Sau chuyện này, Janju đã dần hiểu ra lý do vì sao Moray có thể thay thế cô và trở thành ca sĩ nhạc pop nổi tiếng nhất thời điểm hiện tại. Đó là vì Moray đủ sự vô ơn, đó là sự tàn khốc của thế giới. Để thành công, bạn không thể nghĩ người khác quan trọng hơn mình. Cũng giống như Moha, nếu cô luôn đặt Janju trước mặt mình, cô sẽ mất đi sự kiên trì thực hiện giấc mơ. Đây là lý do tại sao Janju rời xa Moha. Tối đó, Janju đến nhà chủ tịch Lee. Anh ta cũng nhận được một cuộc gọi từ Moha. Moha quyết tâm nhận lời đề nghị ký hợp đồng với anh ta. Cô muốn Janju nhìn thấy sự can đảm và quyết tâm của mình. Đây là điều mà Janju mong muốn nên Moha không phải là một kẻ phản bội. Sau khi Janju chuyển đi, Moha thường xuyên nhớ cô. Moha nhớ đến những lần Janju xoa kem lên người cô và cô chuẩn bị bữa ăn cho Janju. Những kỷ niệm đẹp này vẫn luôn đọng lại trong lòng Moha. Bên này, chủ tịch Lee bắt đầu chuẩn bị hợp đồng với Moha. Theo kế hoạch, Moha sẽ có mặt trong buổi giới thiệu bài hát, nhưng không có người viết lời hay nhà soạn nhạc nào cho cô. Thay vào đó, họ chọn bài hát trực tiếp trong kho nhạc của công ty. Nhân viên biết kho nhạc của công ty đều là những bài hát không hay nên không ca sĩ nào muốn hát. Nhưng Moha không nghi ngờ điều đó. Cô nghĩ rằng chủ tịch Lee đã cho cô một kho báu. Cô muốn nghe hết những bài hát trong kho nhạc rồi mới quyết định hát bài nào. Sau khi nghe hết tất cả, Moha đã thích một bài hát. Tên của người viết lời và soạn nhạc là Nước Động. Moha liền liên hệ với người này. Cô hy vọng bên kia có thể để cô hát bài hát này nhưng Nước Động đã từ chối cô. Anh ta còn nói rằng mình biết và rất ghét Moha, khiến Moha bối rối vô cùng. Sau khi đến công ty, trợ lý đã đi cùng Moha và nói với cô về những thực tập sinh mãi ôm hy vọng hão huyền không lối thoát. Trong lời nói của anh ta lộ ra vẻ giễu cợt. Theo anh ta, nếu tài năng không nổi bật thì nên từ bỏ sớm. Moha không đồng ý với những gì trợ lý nói. Trợ lý tức giận nói vì thế nên anh mới ghét cô. Nhìn cô thật khó ưa đó bà cô già. Moha phát hiện hóa ra trợ lý là Nước Động. Ngoài ra, trợ lý cũng là một người đàn ông có một chuyện buồn. Nhiều năm trước, trợ lý vốn là một người chuyển phát nhanh. Vì tình yêu dành cho âm nhạc mà anh đã viết rất nhiều bài hát. Sau cuộc gặp gỡ tình cờ với Janju, trợ lý đưa cho cô bài hát mà anh đã sáng tác. Anh mong cô có thể bớt chút thời gian vàng bạc để nghe đoạn nhạc dù chỉ là một lần. Thất bại của trợ lý không thể ngăn cản Moha mơ mộng. Cô nghe và sửa lại các bài hát của trợ lý. Cô cố gắng đánh bóng bài hát tốt nhất có thể. Moha đưa bài hát đã thay đổi cho trợ lý xem. Trợ lý hét lên với cô để cô nhìn rõ thực tế và từ bỏ càng sớm càng tốt. Moha vẫn khăng khăng rằng nếu muốn từ bỏ, cô đã không trải qua 15 năm một mình trên hòn đảo không có người ở. Trợ lý hỏi Moha rằng nếu 10 năm nữa vẫn không thực hiện được ước mơ của mình thì sao cô sẽ không hối hận chứ? Moha cười cười nói có lẽ cô sẽ hối hận, nhưng ít nhất cô có 10 năm để làm những gì cô muốn. Moha cảm thấy sự đánh đổi này rất đáng. Triết lý sống giản dị nhưng chân thành của Moha khiến trợ lý cảm động. Cuối cùng anh cũng đồng ý nhượng lại bài hát của mình cho Moha. Sau khi xem lời bài hát đã thay đổi của Moha, trợ lý đột nhiên hối hận. Nếu ngày đó anh không bỏ cuộc thì mọi chuyện đã khác. Bo Jeon nhìn thấy nỗ lực của Moha cho nên anh giấu cô đi tìm Janju. Đầu tiên anh nói ra sự thật mình là Ki-ho. Sau đó Bo Jeon nhờ Janju sửa lại lời là âm cho bài hát của Moha. Janju không từ chối nhưng Bo Jeon không thể nói là Janju đã tự mình sửa đổi. Lúc trước cô đã thất bại trong việc khuyên trợ lý kiên trì đến cùng, nhưng bây giờ cô nhất định phải làm cho Moha cố gắng đến cùng. Sau khi Janju sửa đổi bài hát đã gần như hoàn hảo,
Cuối cùng buổi ra mắt cũng sắp tới. Nhìn Moha hát tự tin trên sân khấu, trợ lý đứng trong khán đài không khỏi rơi nước mắt. Cuối cùng anh cũng hiểu ra không phải anh ghét Moha mà là anh sợ phải đối mặt với cái tôi rút lui hèn nhát của mình. Sau buổi ra mắt, Moha đã gửi cho UHA một video với tiêu đề xin vui lòng cho tôi một lượt thích. UHA định nhắn lại nhưng nghĩ đến mối quan hệ ngọt ngào của em trai và Moha, anh liền cất điện thoại đi. Ngày hôm đó UHA muốn ăn với Moha nên bê đồ ăn lên sân thượng, nhưng anh lại nhìn thấy Bo Jeon đang ăn sáng cùng với Moha. Khoảnh khắc đó khiến anh hơi thất vọng. UHA phụ trách tin tức về vụ tai nạn xe hơi do ong bắp cày đốt. Người bị tai nạn xe hơi là bạn học trung học của Bo Jeon và Moha. Vợ của người đó nghi ngờ rằng vụ tai nạn xe hơi là do con người tạo ra nên quyết tâm tìm hiểu rõ mọi chuyện. Họ phát hiện nơi cuối cùng người đó đến trước khi gặp nạn là tòa nhà nơi bố UHA làm việc. UHA nghi ngờ rằng vụ tai nạn xe hơi có liên quan đến bố mình. Anh đã nghĩ đến việc tìm camera hành trình. Anh đã đi theo bố mình vào ngày xảy ra tai nạn, vậy nên có thể camera của anh sẽ ghi lại được điều gì đó. Chủ biên đã giúp UHA tìm người sửa những hình ảnh đã xóa do hết hạn. Camera của UHA thực sự đã ghi được cảnh bố anh đang tò mò đứng trước cửa xe của người gặp nạn. UHA vội vàng báo cảnh sát, tuy nhiên vụ việc cần được chuyển sang phòng hình sự. Chính vì vậy bố anh không thể bị bắt ngay lập tức. Ngoài ra UHA còn vô tình phát hiện bố nuôi nói dối về việc học cắm hoa tại trung tâm học tập. Trên thực tế những giỏ hoa được ông mang về đều là hoa mua trong cửa hàng. Hơn nữa đó không phải là tất cả. Nạn hạn hán gần đây khiến mực nước giảm mạnh. Hai bác nông dân vô tình phát hiện dưới dòng sông có một chiếc xe hơi. Tối đó Bo Jeon đang trên đường về nhà thì Moha gửi tin nhắn nói muốn ăn bánh bao. Nghe vậy Bo Jeon vui vẻ quay người đi mua. Tuy nhiên khi xếp hàng, Bo Jeon mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Anh liền bật camera trên di động và nhìn thấy bố mình xuất hiện ở nhà. Mẹ và Moha đang gặp nguy hiểm. Moha đang giúp đỡ tại cửa hàng làm đẹp thì bố ruột của hai anh em đã tìm đến cửa. Người mẹ run rẩy, còn Moha trốn sang một bên lặng lẽ gửi tin nhắn cho Bo Jeon. Moha cố tình lấy cớ để anh ở bên ngoài, sau đó cô đe dọa sẽ gọi cảnh sát. Thế nhưng người bố không hề sợ hãi. Một khi cảnh sát được gọi đến, tội sử dụng danh tính người khác của gia đình Bo Jeon sẽ bị phơi bày. Ông cho biết chỉ cần vợ về nhà với hai con trai, ông sẽ bỏ qua mọi chuyện trong quá khứ. Moha liền gọi cảnh sát và nói rằng người đàn ông đi theo cô lần trước vẫn còn đang quấy rầy cô. Người bố không sợ hãi mà nói rằng ông sẽ tới đồn để trình báo về gia đình già của vợ mình. Đúng lúc này UHA và bố nuôi đã trở về. Đối mặt với mối đe dọa, bố nuôi không lùi bước. Thật ra vài ngày trước ông đã ra đầu thú. Những ngày này bố nuôi lấy cớ học cắm hoa, nhưng trên thực tế ông đã bị thẩm vấn tại đồn cảnh sát. Nhìn thấy người đàn ông cướp vợ con trước mặt mình, bố ruột tức giận lập tức nổi điên. Moha cố gắng ngăn cản nhưng bị đẩy ra. UHA vội vã chạy đến bảo vệ Moha. UHA tung nắm đấm về phía bố mình nhưng dưới sự ngăn cản hết lời của Moha, anh đã dừng tay đúng lúc. Khi Bo Jeon vội vàng lái xe về, bố anh đã bị một xe cảnh sát đưa đi. Moha muốn an ủi Bo Jeon nhưng vừa đứng dậy đã ngất xỉu. Bo Jeon liền bế Moha lên giường. Chẳng bao lâu sau Moha đã tỉnh lại. Cô mong Bo Jeon có thể xóa hình ảnh về nước bố tàn ác ra khỏi ký ức của mình. Một người bố như vậy không đáng để nhớ. Người chỉ đem lại xui xẻo cho anh, không xứng đáng làm bố. Ngay sau đó thi thể của một gia đình 4 người được tìm thấy dưới đáy hồ. Gia đình này là những người mà gia đình Bo Jeon mượn danh tính. Chuyện mạo danh của gia đình Bo Jeon ngay lập tức được phơi bày. Người dân xung quanh lập tức vây quanh tiệm tóc bàn tán về gia đình Bo Jeon. Họ nói hai anh em Bo Jeon là những người con trai bất hiếu, còn mẹ họ là người phụ nữ lừa dối. Moha vội vã đi ra để lý luận với người dân xung quanh. Hầu hết những người này là khách quen của cửa hàng làm tóc. Moha nghĩ nếu là một người khách quen thì nên quan tâm đến những khó khăn của gia đình Bo Jeon thay vì lan truyền tin đồn và nói những điều bịa đặt. Bo Jeon đã nhìn thấy hết những hành động Moha đã làm để bảo vệ gia đình anh. UHA bị thương ở vai nên rất khó di chuyển. Moha chạy đến giúp anh buộc dây đeo thạch cao. Cô không nhận thấy rằng UHA nhìn cô với một sự thích thú. UHA nói rằng mình từng là phóng viên pháp luật. Anh biết tội mạo danh người khác là tội rất khó được tha thứ. Mọi chuyện chỉ có thể giải quyết khi Moha có thể giúp gia đình anh chứng minh bố anh tệ như thế nào. Họ cần một người ngoài gia đình đứng ra làm nhân chứng sống. Điều này có thể khiến thẩm phán thay đổi quyết định khi tuyên án. Người bạn bị thương do bố anh em UHA cố tình hại vẫn đang hôn mê trong bệnh viện. Vợ người đó muốn bắt giữ bố UHA, người đã tấn công chồng cô. Thế nhưng bằng chứng từ camera hành trình được tìm thấy là không đủ. Cảnh sát chỉ có thể hy vọng rằng nạn nhân sẽ thức dậy và cung cấp lời khai. Lúc này Moha đang nghiên cứu một cuốn sách về luật pháp. Cô hy vọng nó có thể giúp ích cho anh em Bo Jeon. Lúc này Janju gọi điện tới nói rằng cô muốn gặp Moha. Nghe xong Moha chạy như bay đến gặp Janju. Trước mặt Moha, Janju kể lại câu chuyện của mình. Nhiều năm trước Chủ tịch Hoang và mẹ Janju muốn biết liệu cô có thể nổi tiếng hay không. Vì vậy mẹ cô đã hỏi một bà thầy bói. Bà thầy bói nói bất cứ ai muốn trở nên nổi tiếng đều mua mặt dây chuyền của bà. Thầy bói hỏi Janju sẵn sàng chi bao nhiêu cho mặt dây chuyền đó. Janju nói với thầy bói rằng cô sẵn sàng sử dụng tất cả số tiền mình có và từng xu kiếm được trong tương lai. Thầy bói cười và nói Janju sẽ nổi tiếng. Bây giờ Janju biết thầy bói không có biết trước tương lai. Bà nói vậy để thấy quyết tâm của cô. Chỉ những người có quyết tâm mới vượt qua khó khăn và không bỏ cuộc. Đây cũng là lý do Janju hẹn gặp Moha. Cô muốn hỏi Moha nghiêm túc đến đâu. Nếu đủ mạnh mẽ, cô sẽ chịu trách nhiệm ra album cho Moha. Nhưng điều kiện kiên quyết là từ nay về sau Moha không thể liên lạc với người nhà Bo Jeon. Janju biết người nhà của Bo Jeon là điểm yếu của Moha. Moha đã từng từ bỏ sự nghiệp để bảo vệ anh em họ.
Để biến ước mơ của cô thành hiện thực, Moha phải cắt đứt điểm yếu này. Đối mặt với một sự lựa chọn khó khăn, Moha nhất thời không trả lời được. Moha vẫn chưa biết Janju cũng đã gọi cho Bo Jeon. Cuộc trò chuyện của hai người đều bị Bo Jeon ở bên ngoài lắng nghe. Bo Jeon cho Moha một ngày để đưa ra quyết định. Sau đó cô đưa mặt dây chuyền tượng trưng cho Bo Jeon. Bởi lẽ Bo Jeon cũng phải lựa chọn. Nhớ lại tất cả những điều mình đã có với Moha trong quá khứ, Bo Jeon nhanh chóng hạ quyết tâm. Anh đi siêu thị mua một loạt nhu yếu phẩm hàng ngày, sau đó mang mọi thứ đến một căn hộ mới thuê. Cuối cùng Bo Jeon dọn dẹp căn hộ sạch sẽ tinh tươm. Đồng thời Moha cũng đưa ra lựa chọn cho riêng mình. Sau khi sống sót từ một hòn đảo không có người ở, cô đã tuyên thệ: kể từ bây giờ tôi sẽ làm những gì tôi muốn làm nhất mà không chần chừ. Với niềm tin này, Moha thu dọn quần áo vào túi. Cô ấy sẽ rời đi. Đôi giày mà Ki-ho đã tặng cô 15 năm trước vẫn còn đó. Moha do dự một lát rồi cuối cùng cũng đặt giày xuống. Cô muốn tiến về phía trước, cô không thể mãi hoài niệm quá khứ. Moha xách hành lý rồi tạm biệt tầng thượng. Dưới trời mưa, Moha cúi xuống nhìn đôi giày thể thao trên chân mình. Đó là đôi giày mà ngày đầu tiên rời khỏi hoang đảo Bo Jeon đã mua cho cô. Cuối cùng Moha vẫn quay trở lại tầng thượng và cho đôi giày vào hành lý. Ngay khi cô rời đi, Bo Jeon đi đến. Nhìn hành lý dưới chân, Bo Jeon nhận ra rằng Moha sắp rời khỏi nơi này. Moha nói những lời vô tâm với Bo Jeon. Vì tương lai của mình, cô lựa chọn rời đi. Bo Jeon im lặng đưa ô, sau đó chở Moha đến căn hộ mới thuê. Trên thực tế, ngay từ khi Moha được giải cứu khỏi hòn đảo không có người ở, Bo Jeon đã thuê nơi này và dự định để Moha sống ở đây. Thấy Moha ướt đẫm trong mưa, Bo Jeon quấn khăn cho cô. Anh đã chuẩn bị mọi thứ ở căn nhà mới. Điều này khiến Moha rất khó chịu. Bo Jeon đối xử với cô như thế này thì làm sao cô có thể phản bội anh. Bo Jeon dặn dò Moha đừng dao động và đừng quan tâm đến gia đình mình. Hãy cố gắng theo đuổi ước mơ với tất cả khả năng của mình. Nếu cô đã cố gắng hết sức mà vẫn không thể đạt được ước mơ, hãy quay lại tìm anh. Ki-ho không thay đổi chút nào khiến Moha nghẹn ngào mà rơi nước mắt. Bo Jeon bảo Moha tự chăm sóc bản thân và đưa mặt dây chuyền cho cô rồi quay người rời đi. Nhìn mặt dây chuyền trong tay, Moha không nhịn được khóc lớn. Sau khi xử lý tâm trạng ngổn ngang của mình, Moha gọi cho Janju. Cô đã quyết tâm cống hiến tất cả cho ước mơ của mình. Bo Jeon nói với gia đình về việc Moha đã chuyển đi. Anh cũng đã yêu cầu cô không được nghe máy của bất kỳ ai. Bo Jeon không muốn Moha dính líu tới gia đình mình nữa. Đó là cách duy nhất để việc sống dưới danh nghĩa của người khác không trở thành trở ngại của Moha. Lời khẳng định của em trai khiến Uha rất tức giận. Uha đến căn phòng trên tầng 3 nơi vốn thuộc về Moha thì thấy căn phòng đã trống rỗng. Trong phòng chỉ còn lại chiếc bật lửa. Đêm đầu tiên, Moha chuyển đến Uha thắp một ngọn nến cho cô và nói cô giữ chiếc bật lửa này. Uha không nhịn được khóc lớn. Lúc đầu anh nghĩ mình là Ki-ho. Đó là lý do tại sao anh có tình cảm với Moha. Khi Uha biết mình không phải là Ki-ho, anh đã xếp gọn tình cảm đó sang một bên. Nhưng tình cảm không thể kìm nén được nữa bởi vì anh đã yêu Moha từ lâu. Sau khi rời khỏi nhà Bo Jeon, Moha hết lòng theo đuổi ước mơ của mình. Janju cũng thực hiện lời hứa của mình. Đích thân cô sẽ là nhà sản xuất album của Moha. Thậm chí Janju còn sẵn sàng từ bỏ cổ phần công ty thứ sắp nằm trong tầm tay cô. Những ngày sau đó, Bo Jeon và Uha liên tiếp từ chức công ty. Đồng thời gia đình cũng hợp tác với cảnh sát để điều tra. Đôi khi trên đường đi, Moha sẽ đi ngang qua Bo Jeon. Cả hai đều gặp nhau trong giấc mơ. Janju thề sẽ biến Moha trở thành ca sĩ giỏi nhất có thể. Thế nhưng sóng gió vẫn chưa kết thúc. Cánh nhà báo đưa tin Janju lựa chọn hỗ trợ người mới thay vì lấy cổ phần của công ty. Chủ tịch Lee dự định tổ chức họp báo, còn Janju dự định tự viết một tuyên bố với báo chí. Cô muốn thú nhận sự thật và làm dịu cơn bão bằng một lời xin lỗi. Moha cũng muốn nói sự thật khi nghe điều này. Cô muốn dùng tư cách quản lý của Janju để nói ra mục đích của mình. Janju lập tức phản đối ý kiến quái gở này. Bây giờ cô đã trở thành một tai tiếng cho Moha. Đã đến lúc cắt giảm mớ hỗn độn một cách nhanh chóng. Moha trả lại mặt dây chuyền cho Janju. Cô kiên quyết nói mình sẽ không từ bỏ ước mơ của mình vì Janju. Janju quyết định tổ chức một cuộc họp báo để đưa ra tuyên bố tránh tai tiếng cho Moha. Moha cũng quyết tâm ở bên cạnh Janju nên cũng muốn viết một thông báo của bản thân mình. Tuy nhiên cô không biết nên bắt đầu như thế nào. Lúc này Uha đã gửi một tin nhắn đến. Uha nói rằng mình đang ăn một mình. Đọc xong tin nhắn, Moha lập tức đến nơi Uha đang ăn. Moha không ngờ Uha đã giúp cô soạn thảo những câu hỏi mà cô có thể sẽ gặp phải vào ngày mai. Bên dưới còn có gợi ý trả lời cho Moha. Uha cũng cảnh báo cho Moha tất cả những trường hợp có thể xảy ra. Ngày hôm sau khi buổi họp báo sắp được tổ chức, Chủ tịch Lee vẫn muốn thuyết phục Moha. Dù sao Moha cũng sắp phát hành album nên cô không cần giúp Janju. Làm như vậy sẽ có lợi hơn cho sự nghiệp của cô. Thế nhưng Moha vẫn muốn làm điều mình muốn. Nói đúng ra lần này cô không giúp Janju mà là giúp chính mình. Nếu cô giữ bí mật thì sớm hay muộn giới truyền thông cũng sẽ làm ầm lên. Thay vào đó, Moha sẵn sàng đối mặt với vấn đề. Khi buổi họp báo diễn ra, Janju khiêm tốn xin lỗi phóng viên và thừa nhận việc cô sẽ được một nửa cổ phần công ty nếu bán được hơn 20 triệu bản album. Cô tham gia chương trình truyền hình cũng vì điều đó. Chuyện cô hát nhép trên sân khấu cũng là sự thật. Moha cũng thừa nhận chính cô là người đã khuyến khích Janju để có được số cổ phần kia. Các nhà báo tranh nhau đặt câu hỏi. Họ muốn biết tại sao Moha lại làm điều này. Moha thẳng thắn nói mình luôn coi Janju như một thần tượng sáng mãi. Cô hy vọng thần tượng của cô có thể thành công trong sự nghiệp. Cô hy vọng các bài hát của Janju luôn được đứng đầu bảng. Mặc dù cả hai đều đã giải thích nhưng phóng viên vẫn viết xuyên tạc mọi chuyện.
Ca sĩ giả được gọi là Janju không chỉ muốn cổ phần mà còn có một tham vọng lố bịch để thống trị các bảng xếp hạng. Điều khiến Janju càng thêm tức giận chính là phóng viên viết bài báo này được chủ tịch Lee thuê. Chủ tịch Lee lo lắng nói rằng Janju là một rủi ro của công ty và khiến công ty đi xuống. Janju cho rằng 15 năm trước nếu không nhờ có cô thì chủ tịch Lee không thể thành lập công ty này. Chủ tịch Lee cũng không hề đối lý. Anh cho rằng ít nhất khi Janju đi xuống nhờ có anh mà công ty này mới phát triển đến quy mô như ngày nay. Janju quyết định rời khỏi nhà của chủ tịch Lee. Moha và trợ lý đến đón cô dưới lầu. Trên đường đi điều dưỡng của mẹ Janju gọi điện thoại đến. Sau khi nhận điện thoại, Janju vội vàng tới viện. Người mẹ mắc bệnh Alzheimer vẫn nghĩ rằng mình là con gái Janju. Điều này khiến Moha vô cùng khó hiểu. Mấy ngày trước cô đã nghe mẹ Janju nói về chuyện này. Nhiều năm trước mẹ Janju mơ ước trở thành ca sĩ. Vào thời điểm đó nghệ danh mà bà tự đặt cho mình là Janju. Lúc này Janju mới biết mẹ đã gửi gắm ước mơ vào mình. Trước mặt mẹ mình, Janju đã buông lỏng cảm xúc. Janju tức giận trước những bài viết xuyên tạc của phóng viên. Người tức giận còn có anh em Uha và Bojeon. Uha tức giận hỏi Bojeon vì sao không gọi điện cho Moha. Bojeon chỉ nói rằng mình đã hứa sẽ cắt đứt mọi liên lạc với cô. Uha biết Bojeon đang cẩn trọng vì vụ thẩm vấn. Bojeon rất lo lắng cho Moha nhưng vì không muốn việc của gia đình mình thành scandal trên con đường thành công của cô mà anh đã kìm nén cảm xúc. Uha bí mật đưa Moha lên tầng 3 của nhà mình một lần nữa và thú nhận mọi chuyện. Sau khi thẩm vấn có thể cả gia đình họ sẽ bị kết án và họ sẽ mất tất cả. Khi cả hai đang nói chuyện, Bojeon lên lầu và nói sẽ đưa Moha về nhà. Trên đường đi, Bojeon hy vọng Moha sẽ không đến nhà mình lần nào nữa. Moha liền nói với Bojeon cô cũng giống như anh, không có kẻ điên nào nhớ và quan tâm một người mà mình không thích suốt 15 năm. Tình cảm mà cô dành cho Ki-ho 15 năm trước đến bây giờ vẫn còn đó. Vì vậy bất kể phán quyết như thế nào cô cũng sẽ không từ bỏ mối quan hệ này và cũng không từ bỏ Bojeon. Ngày thẩm vấn của công tố viên đã đến. Gia đình Bojeon cùng nhau đi thẩm vấn trong trạng thái lo lắng. Trước mặt công tố viên, bố ruột của hai anh em vừa phàn nàn vừa ăn năn. Ông tự nhận mình là nạn nhân. Ông còn nói công tố viên xem camera tại nhà sẽ thấy Uha muốn đánh mình. Thế nhưng bố nuôi đã nói thay cho con trai. Ông nói rằng Uha không hề đánh bố ruột mà chỉ đang cố gắng bảo vệ bố nuôi khi thấy ông bị đánh. Công tố viên phụ trách điều tra là một người nhạy cảm và nhân văn. Anh nhắc lại lời người bố ruột rằng ông muốn có lại gia đình để sửa chữa sai lầm. Thế nhưng chính ông là người kiện họ. Có vẻ ông chỉ muốn trừng phạt họ thật nặng. Ngược lại, mặc dù bố nuôi đã nói dối về danh tính của mình nhưng động cơ của ông là để bảo vệ gia đình. Nếu lấy hai trường hợp ra để so sánh có thể dễ dàng nhận ra ai xứng đáng làm bố hơn. Đến lượt Bojeon và Uha bị thẩm vấn. Bố hai anh em đề cập đến việc ông đã mua bảo hiểm cho hai con trai của mình. Nếu ông ngỏm củ tỏi thì hai người con sẽ nhận được hơn 100 triệu tiền bảo hiểm. Ông đã cố gắng chứng minh tình yêu của mình dành cho hai đứa con trai theo cách này. Công tố viên chuẩn bị hỏi gì đó. Vào thời khắc quan trọng, nhân viên bán bảo hiểm cho bố hai anh em tức bạn học của Bojeon đã bất ngờ gặp nạn, hiện đang hôn mê bất tỉnh. Điểm mấu chốt là anh bạn kia gặp nạn sau khi gặp bố Bojeon. Điều mà bố hai anh em không ngờ tới là người đàn ông kia đã tỉnh lại vào ngày hôm qua. Công tố viên ngay lập tức liên lạc với nhân viên bảo hiểm. Anh khẳng định khi đó bố Bojeon đã đe dọa anh. Hơn nữa anh gặp nạn là do ông đã thả ong bắp cày vào xe anh. Sau đó công tố viên quay sang hỏi Bojeon có biết chuyện bố nuôi trộm danh tính hay không. Bởi đã được Moha khích lệ mà Bojeon dũng cảm thừa nhận điều đó. Đồng thời anh cũng nói rằng bố nuôi đã đưa ra quyết định đó vì không còn cách nào khác để bảo vệ mẹ và hai anh em. 15 năm trước không có luật nào bảo vệ gia đình họ. Khi cả gia đình bước ra khỏi văn phòng công tố viên, ngoài trời bỗng đổ mưa to. Bojeon chuẩn bị đi mua ô thì thấy Moha cầm ô đi đến. Moha nói lời khen ngợi với gia đình Bojeon, sau đó đưa ô cho mọi người. Thấy chồng cũ của mình một mình đứng trong mưa, mẹ Bojeon đưa chiếc ô trong tay mình cho ông. Người đàn ông đã mất gia đình từ lâu nhìn vợ con mình cứ thế rời đi. Đến lúc này ông ta mới nhận ra ý nghĩa của việc trở thành gia đình. Để chuẩn bị cho album của Moha, Janju đặc biệt chuẩn bị một studio. Studio này vô cùng khó mượn nhưng Moha đã trao cơ hội cho Janju. Khi còn nhỏ, mẹ của Janju thường hát một bài hát cho con gái nghe. Đó là bài hát yêu thích của bà. Janju không nhớ nổi lời bài hát nhưng đêm qua Moha đã giúp cô viết lời bài hát. Moha muốn thần tượng của mình thực hiện mong muốn cuối cùng trước khi hạ màn. Dưới ánh sáng tuyệt vời và bối cảnh của studio, Janju hát bài hát của mẹ. Đó cũng có thể coi là sự tiếc nuối khi thực hiện ước mơ dang dở của bà. Sau khi kết thúc bài hát, Janju lo lắng thay cho Moha. Cô hy vọng Moha sẽ luôn đặt ước mơ của mình lên hàng đầu. Moha nhớ lại điều ước mà cô đã nói với Ki-ho. Cô muốn trở thành một ca sĩ nổi tiếng như Janju. Nhưng bây giờ Moha đã hiểu rằng danh tiếng sẽ tiêu tan theo thời gian. Chỉ có can đảm và tình yêu sẽ không bao giờ biến mất. Trợ lý đã gửi video Janju hát cho các phóng viên. Đương nhiên trợ lý cũng không quên gửi cho người đăng tin Janju muốn có được cổ phần. Bài hát mới của Janju đang leo thang trên bảng xếp hạng. Phóng viên cũng nhanh chóng đăng tin rửa sạch scandal cho Janju. Phóng viên cũng lần lượt ca ngợi Janju là một huyền thoại của công ty chứ không phải rủi ro như những gì chủ tịch Lee nói. Đáng buồn thay, mẹ của Janju đã qua đời ngay sau khi con gái nổi tiếng trở lại. Khi đóng gói di vật, Janju tìm thấy một ngăn kéo bị khóa. Janju nghĩ đến chiếc chìa khóa mà mẹ cô đã đưa cho cô lúc trước. Khi đó mẹ cô cũng nói với cô đừng để chủ tịch Lee biết. Janju mở ngăn kéo và lấy ra một chiếc phong bì. Bên trong là hóa đơn xuất khẩu album cũ của cô sang Nhật Bản. Hóa đơn cho thấy vào thời điểm đó album của Janju đã bán được 140 triệu bản tại thị trường Nhật Bản.
Thêm với số lượng bán được trong nước, tổng doanh số đã vượt quá mục tiêu 20 triệu bản từ lâu. Nói cách khác, từ lâu Janju đã có thể nhận một nửa số cổ phần như những gì hợp đồng thỏa thuận. Bên này gia đình Bo Jeon cũng đã nhận được tin tốt từ phía công cố viên. Do không đủ bằng chứng nên cơ quan công tố đã ra quyết định không truy tố. Bo Jeon ngay lập tức báo tin tốt cho Moha. Moha vội vàng chạy lên lầu tìm Bo Jeon. Anh đã đứng đó mở rộng vòng tay với cô. Moha chạy đến vòng tay của Bo Jeon. Hai người ôm nhau rồi hôn nhau đắm đuối con cá chuối. Ban đêm Moha ở lại để ăn mừng với gia đình Bo Jeon. Hai người bạn thời trung học cũng đến chúc mừng. Mọi người hẹn nhau sau này sẽ có nhiều cuộc hẹn hơn. Trong lúc đó bố nuôi và Uha đi mua bánh. Thế nhưng trên đường về bố nuôi đột nhiên đổ máu rồi ngã giữa đường. Chính bố ruột Bo Jeon đã làm điều đó. Lúc này ông vẫn đang thực hiện cuộc đấu tranh cuối cùng. Trong cơn mưa lớn, chiếc bánh trên tay bố nuôi rơi xuống đất. Chiếc bánh được viết một dòng chữ mãi yêu gia đình. Đó là câu nói chân thành nhất của một người bố. Bố nuôi nhanh chóng được đưa đến bệnh viện tiến hành phẫu thuật. Không ai có thể nói trước ông có thể vượt qua nguy hiểm hay không. Bố ruột đã lên kế hoạch cho riêng mình. Trước khi ra đi ông để lại thư tuyệt mệnh. Bởi lẽ bố nuôi chưa đăng ký kết hôn với mẹ anh em Bo Jeon. Chỉ cần ông ngỏm củ tỏi thì sẽ được coi là không liên quan. Nếu ông ngỏm củ tỏi, mẹ anh em Bo Jeon cũng không thể ly dị với người chồng ma quỷ của mình. Hai anh em Bo Jeon cũng mãi mãi phải theo họ bố ruột. Nhìn bức thư tuyệt mệnh ghê tởm mà bố mình để lại, Bo Jeon không nhịn được mà bật khóc. Anh không muốn sống trong cái bóng của người bố ác độc của mình. Hy vọng duy nhất lúc này là bố nuôi tỉnh lại. Chỉ cần bố nuôi có thể tỉnh lại, ông sẽ có thể kết hôn với mẹ của anh dưới tên ban đầu của họ. Sau đó ông nhận hai anh em làm con trai. Bằng cách này mọi thứ có thể hợp pháp và hợp lý. Lúc này bố nuôi vẫn đang hôn mê. Bo Jeon và Uha liên tiếp thì thầm vào tai bố mình. Hai anh em Bo Jeon coi ông là người bố duy nhất của mình. Moha nói với bố nuôi người đang nằm hôn mê trên giường rằng chính ông là người đã khiến hai cậu bé hiểu được ý nghĩa thực sự của từ bố. Người buồn nhất là mẹ của hai anh em. Hồi đó để bảo vệ hai con trai của mình, bà miễn cưỡng xây dựng gia đình với một người đàn ông xa lạ. Hình cưới của hai người khi đó cũng là giả. Mặc dù ảnh cưới là giả nhưng những giọt nước mắt của bà lúc này là thật. Mặc dù bà và người đàn ông trước mặt chưa kết hôn nhưng từ lâu hai người đã coi nhau là vợ chồng. May mắn thay, nhờ có tiếng gọi của gia đình, bố nuôi đã tỉnh lại. Thật ra bố nuôi là trẻ mồ côi. Khoảng thời gian hạnh phúc nhất trong cuộc đời ông là khi vợ và hai con trai bước vào cuộc đời mình. Sau đó bố nuôi và mẹ đã đăng ký kết hôn và nhận nuôi hai anh em. Gia đình Bo Jeon dự định sẽ tạo ra nhiều kỷ niệm tuyệt vời hơn. Sau khi đi chầu Diêm Vương, bố ruột không có người thân thăm viếng. Sau khi mọi chuyện lắng xuống, Bo Jeon và Uha trở lại công việc ban đầu. Hai người cuối cùng cũng đã được dùng tên thật của mình. Bố mẹ cũng đang chuẩn bị sử dụng tên thật của mình để lấy chứng chỉ thợ làm tóc mới. Uha trở nên nhạy cảm hơn xưa. Mỗi khi về nhà anh luôn ôm chầm lấy từng thành viên trong gia đình. Kể từ khi suýt mất bố nuôi, Uha quyết định sẽ bày tỏ tình cảm của mình trước khi phải hối hận muộn màng. Từ giờ Uha sẽ không che giấu tình cảm của mình. Với suy nghĩ đó, Uha đặc biệt hẹn gặp Moha. Ai mà có dè Moha đề nghị được gọi Uha là anh trai. Đương nhiên Uha lập tức từ chối đề nghị này. Anh không muốn chỉ là anh trai của cô. Đúng lúc này Bo Jeon và đồng nghiệp cũng đến nhà hàng này để ăn mừng. Nhìn thấy Moha đang ăn tối vui vẻ với anh trai mình, Bo Jeon không khỏi cảm thấy ghen tị mà rời đi. Sau khi ăn xong, Moha đưa cho Uha một khoản tiền lớn. Cô nghĩ rằng hai anh em vẫn thất nghiệp. Đã vậy tiệm tóc cũng đã đóng cửa. Vì vậy gia đình hẳn đang rất cần tiền tiêu. Sau khi biết hai anh em đã đi làm lại, Moha lại nhờ Uha đưa tiền cho Bo Jeon để trả tiền thuê nhà. Trước đây Bo Jeon đã giúp Moha thuê nhà và trả tiền thuê nhà. Sau khi nghe Moha nói, Uha chợt nhận ra sự thật. Hóa ra ngay từ ngày đầu tiên Moha rời khỏi hòn đảo không có người ở, Bo Jeon đã giúp cô tìm một nơi để sống. Uha đột nhiên nhận ra bản thân luôn đi sau em trai một bước. Đêm đó Uha ngồi tâm sự với Bo Jeon. Uha hỏi Bo Jeon có còn nghĩ mình tìm thấy Moha trên hoang đảo là tình cờ không. Nhìn chữ ký của Moha trong tay, Bo Jeon quyết định nói ra suy nghĩ thật của mình. Mỗi tuần Bo Jeon đều đến ga Seoul. Tới khi đi lính, Bo Jeon lại chọn tham gia hải quân. Bo Jeon thường xuyên đi tình nguyện tới những hòn đảo không có người ở. Suốt 15 năm qua, Bo Jeon kiên trì làm vậy vì muốn tìm Moha. Ngày hôm đó Uha có thể tìm thấy Moha vì anh theo Bo Jeon đi tình nguyện. Vì vậy đó không phải là tình cờ mà là số mệnh. Nghe đến đây Uha thở dài. So với sự cống hiến của Bo Jeon dành cho Moha, tình cảm của anh dường như bị lấn át. Không lâu sau, tiệm làm tóc mở cửa trở lại. Moha cũng tới cửa hàng phụ giúp mọi người dọn dẹp. Những người hàng xóm trước kia hiểu lầm gia đình Bo Jeon trên tay xách túi lớn túi bé tới chúc mừng. Cuộc sống ngày càng tốt hơn. Ban đêm Moha nhìn lên bầu trời đầy sao sáng tác nhạc. Bo Jeon nhớ lại lời anh trai mình từng nói. Bo Jeon hỏi Moha rằng cô có cảm thấy việc anh tìm được cô trên đảo hoang là tình cờ không. Moha khẽ mỉm cười lắc đầu. Cô biết việc giải cứu cô không phải là tình cờ vì Bo Jeon đã nỗ lực để tìm kiếm cô. Moha biết tất cả mọi chuyện mà Bo Jeon đã làm cho mình. Thấy nhật ký của Moha ở ngay bên cạnh, Bo Jeon vội vàng cầm lên muốn đọc. Hình ảnh hai người đánh nhau tình cờ được Uha nhìn thấy. Trong lòng Uha có một chút buồn, nhưng anh không có ý định nói cho Moha biết tình cảm trong lòng mình. Uha quan tâm nhiều hơn đến hạnh phúc của em trai mình. Dưới những vì sao, Moha rúc vào vòng tay Bo Jeon. Từ nay trở đi, cho dù là tình yêu hay ước mơ, cô đều sẽ cố gắng nắm lấy. Album của Moha sắp ra mắt, Chủ tịch Lee lại yêu cầu cô đổi một trong những bài hát cô chọn với Morey. Janju tức giận đến gặp Chủ tịch Lee đòi một lời giải thích.
Hơn nữa, hóa đơn album của Janju phát hành tại Nhật Bản nhiều năm trước đã bị xé vụn. Cô cũng muốn Chủ tịch Lee giải thích chuyện này. Thật ra lúc đó mẹ của Janju mới là người xé nát tập tài liệu này, bởi vì bà muốn con gái tiếp tục làm ca sĩ thay vì trở thành quản lý công ty. Chủ tịch Lee cũng khẳng định lý do tại sao anh chọn điều chỉnh bài hát. Với tư cách là chủ tịch công ty, anh tin vào phán đoán của mình. Moha và Moray có thể loại phù hợp của riêng họ. Nếu thay đổi bài hát một chút, chất lượng album của cả hai có thể sẽ có màu sắc hơn. Chủ tịch Lee thậm chí còn đặt cược với Janju. Nếu Moha không thể vươn lên dẫn đầu bảng xếp hạng, anh sẽ từ chức chủ tịch. Ai mà có ngờ Moha thật sự rất thích bài hát được đổi với Moray. Điều tương tự cũng xảy ra với Moray. Janju quyết định tôn trọng suy nghĩ của Moha. Cuối cùng Moha cũng đã phát hành album đầu tay. Trong số đó, bài hát được đổi với Moray là bài hát được yêu thích nhất. Bố mẹ anh em Bojeon vui vẻ chạy tới trước tấm áp phích của Moha check-in đủ kiểu. Bên này trợ lý đã chủ động nộp đơn xin chuyển sang đội của Moha với tư cách là người đại diện. Janju có chút bực bội. Tới khi thay đổi bài hát, Moray vẫn là người đứng đầu bảng xếp hạng. Nếu không đổi có lẽ chỗ này phải thuộc về Moha. Thế nhưng Moha lại rất lạc quan. Cô còn đặt lịch tham dự một sự kiện trước sự ngạc nhiên của Janju. Càng bất ngờ hơn khi Moha đã tham gia lễ kỷ niệm làng nơi hai người gặp nhau lần đầu tiên vào 3 tháng trước. Trước khi bắt đầu lễ kỷ niệm, Janju và trợ lý đã mua rất nhiều bóng bay màu xanh. Bây giờ Janju muốn làm những gì Moha đã từng làm với cô. Janju đang thổi bóng thì anh em Bojeon và Uha từ đâu xuất hiện muốn giúp đỡ cô. Giống như Moha 3 tháng trước, họ phát bóng bay cho những người đến tham dự. Họ muốn cổ vũ cho Moha đến cùng. Janju vẫn có chút bất mãn đối với Moha. Moha an ủi Janju bằng câu chuyện của mình trên một hòn đảo hoang. Sau khi bị mắc kẹt trên hòn đảo, cô đã mất đi hy vọng được sống. Nhưng sau khi ăn gói mì trong thùng lạnh, hy vọng sống trong cô lại trỗi dậy. Hết lần này đến lần khác, Moha luôn nhắc nhở bản thân rằng chỉ cần sống thêm 5 phút nữa. Để lấp đầy 5 phút đó, Moha sẽ tập trung vào ánh sáng mặt trời chiếu qua những khoảng trống trên lá. Cô kết bạn với mòng biển và nhặt rác từ biển. Dần dần 5 phút rồi 50 phút lặng lẽ trôi qua. Cuối cùng Moha cũng đợi được máy bay không người lái đến cứu mình. Trải nghiệm này khiến Moha hiểu ra triết lý sống. Thay vì lo lắng thì hãy làm những gì bản thân muốn. Hãy làm những gì mình muốn làm, hãy hát những bài hát mình muốn hát. Với triết lý sống giản dị và chân thành, Moha tự tin đứng trên sân khấu của lễ kỷ niệm. Bên dưới sân khấu là một biển bóng bay màu xanh. Hai anh em Bojeon và Janju đứng trong biển fan cổ vũ cho cô. Moha cất vang tiếng hát của mình, đúng như cô hy vọng cho tương lai. Bài hát của cô đã trở thành bài hát của năm. Moha cũng đứng trên một sân khấu lớn hơn với tư cách là một ngôi sao mới. Người chuyển đổi góc máy quay ở hậu trường cho cô là Bojeon. Những ngày sau đó, Moha thường xuyên xuất hiện trong những bức ảnh của gia đình Bojeon, sự nghiệp và những người thân yêu đến cùng một lúc. Moha đang dần hướng đến giấc mơ của mình. Bộ phim đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để theo dõi nhiều bộ phim hay hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.